Cô gái xuyên không về những năm 60, trở thành bé gái duy nhất trong 3 thế hệ của gia đình. Sự tồn tại được cả nhà cưng chiều. Cuộc đời vốn dĩ thuận buồm xuôi gió. Thế nhưng hôn nhân lại xảy ra biến cố ngoài ý muốn. Ông nội ở nhà thấy điều kiện của đối phương rất tốt, gia thế địa vị đều cao, nhất quyết ép cô phải thành đôi với một sĩ quan quân đội. Kết hôn 2 năm không liên lạc, không trò chuyện, thậm chí còn chưa từng gặp mặt. Sau khi người phụ nữ xuyên không đến, chỉ có thể lên đường đến khu quân sự biên giới, tìm người chồng chưa từng gặp mặt này, ly hôn để chấm dứt quan hệ hôn nhân về mặt pháp lý. Trời à, chắc chắn là mình bị lừa rồi. Cái lão già đánh xe bò đó nói cái gì vậy chứ? Nói là băng qua vùng sa mạc này sẽ sớm đến khu quân sự biên giới thôi. Vậy mà đã đi được 2 tiếng đồng hồ rồi. Cứ đi tiếp thế này chắc chót ở vùng sa mạc này mất. Cuối cùng, sau 4 tiếng đồng hồ Lâm Thư Vinh kẹt lại ở sa mạc. Cuối cùng cũng nhìn thấy một dãy nhà cấp 4 đứng sừng sững ở đằng xa. Trông có vẻ giống một trạm gác nhỉ. Người lính gác đứng bên đó thấy người phụ nữ đột ngột xuất hiện, cứ tưởng là thành phần khủng bố nào đó, đã vác súng lên để cảnh giác rồi. Đồng chí này, cô đến đây làm gì? Sao lại đi từ phía sa mạc qua đây? Người này sao trông như xác rớt mình thế này? Ngay lúc đó, bỗng nhiên có một chiếc xe chạy tới, dừng lại ở một nơi cách cô không xa. Người này mặc quân phục, ngũ quan tuấn tú cường nghị như được tạc nên vậy. Tỷ lệ cơ thể hoàn hảo tô lên vóc dáng rất cao lớn. Trong ánh mắt người đàn ông hiện lên chút nghi hoặc. Sau đó người lính gác bên cạnh bước tới. Đoàn trưởng, đây là người phụ nữ vừa mới xuất hiện. Không rõ là ai ạ? Tôi đến đây để tìm người. Trong ba lô của cô chứa cái gì? Nhưng quân nhân đóng quân ở đây có lòng cảnh giác rất cao. Lâm Thư Vinh tháo ba lô của mình xuống, mở ra cho người lính gác đứng gần đó xem. Trong túi có giấy tờ tùy thân và tiền của tôi, còn có cả bình nước nữa. Người lính gác đó thấy người phụ nữ không có gì nguy hiểm, mới đưa người đến trạm gác, ngồi trên chiếc ghế dài bên ngoài dãy nhà cấp 4 đó. Nơi đây là chốt biên phòng, người bình thường sẽ không đi ngang qua đây. Cô đến đây để làm gì? Tôi đến đây để tìm chồng mình. Anh ấy tên là Thẩm Kim Hàn. Các anh có biết anh ấy không? Cô gái nhỏ này, tôi còn trẻ sao lại nói dối liên tục vậy? Nếu không nói thật là sẽ bị bắt vì tội làm gián điệp đấy. Đồng chí này, sao anh biết là tôi nói dối? Anh cứ gọi người đó ra đối chất với tôi không phải là được rồi sao? Đừng nhìn tôi bằng ánh mắt đó, cứ làm như tôi thèm khát đến đây lắm vậy. Này cô đồng chí, người trước mặt cô đây chính là đoàn trưởng của chúng tôi, cũng chính là Thẩm Kim Hàn mà cô đang tìm đấy. Nhà ai mà vợ chồng lại gặp nhau mà không nhận ra nhau thế này? Đừng đối diện nhau rồi mà cả hai đều không biết đối phương là ai. Tôi chính là Thẩm Kim Hàn. Anh là ai? Anh là Thẩm Kim Hàn sao? Anh không nhận được thư của gia đình à? Thư sao? Dạo gần đây đúng là tôi không nhận được lá thư nào cả. Đoàn trưởng, người đưa thư đang bị bệnh nằm ở nhà. Nơi này hẻo lánh, tạm thời không tìm được người thay ca, nên họ đã xin nghỉ vài ngày rồi. Chắc là phải vài ngày nữa thư mới được chuyển đến. Cậu nhóc này, sao cậu biết người ta bị bệnh? Không phải là vì tôi nôn nóng muốn về nhà sao? Khi đi tìm người thì thấy anh ta đang bệnh nằm bẹp một chỗ, sốt cao không dứt. Tôi còn mua thuốc giúp anh ta nữa đấy. Dạo này tôi đúng là không nhận được lá thư nào thật. Nhưng cô có thể nói xem, tại sao cô lại tự xưng là vợ của tôi? Có phải người nhà giới thiệu cô đến đây không? Tôi tên là Lâm Thư Vinh, năm nay 20 tuổi, là người vợ đã kết hôn 2 năm của anh. Chuyện năm đó cũng là lỗi của tôi. Ông nội tôi cứ nhất quyết bắt tôi phải cưới anh. Ông đã 98 tuổi rồi, tuổi cao sức yếu. Tôi không muốn làm ông kích động nên đã đồng ý. Kết hôn hơn 2 năm rồi mà anh chẳng thèm liên lạc với tôi lấy một lần. Còn người nhà tôi ấy hả? Ý họ là muốn tôi đến đây để bồi dưỡng tình cảm với anh. Cứ thử xem sao. Nhưng thực ra suy nghĩ thật lòng của tôi là chúng ta nên ly hôn đi. Xin lỗi, đúng là tôi đã đi làm nhiệm vụ suốt 2 năm qua. Vừa mới về, tôi vốn định thời gian này sẽ liên lạc với cô. Nhưng tôi tôn trọng ý muốn của cô. Cô muốn giải quyết thế nào? Tôi sẽ phối hợp. Mà nhiệm vụ gì thế? Một lần đi là đi tận 2 năm. Được rồi, vậy là tôi đã hiểu lầm anh rồi. Trước tiên tìm cho tôi một chỗ ở đã. Chuyện của hai chúng ta cứ giải quyết cho xong đi. Tôi sẽ nhanh chóng rời khỏi đây thôi. Bây giờ tôi đưa cô về khu quân sự. Đúng rồi, không biết có phải tôi bị lừa rồi không? Sau khi xuống xe khách, tôi gặp một người đánh xe bò, nói là bảo tôi đi xuyên qua sa mạc. Cái vali hành lý mang theo tôi đã vứt ở giữa đường rồi. Anh xem lúc nào rảnh thì giúp tôi một tay nhé. Thẩm Kim Hàn lúc này mới thấy người phụ nữ ngoài cái ba lô ra thì chẳng còn gì khác, lặn lội dặm trường tới đây mà không có hành lý thì đúng là không ổn thật. Tạ Lương, lái xe đi dọc đường tìm thử xem. Mang hành lý về đây. Tạ Lương rảo bước đi về phía chiếc xe jeep, chạy về phía sâu trong sa mạc. Còn Thẩm Kim Hàn đưa Lâm Thư Vinh về khu quân sự trước. Vùng này là biên phòng kiểu sa mạc, cách khu quân sự vẫn còn một quãng đường khá dài. Khi đến khu quân sự, Tạ Lương đã đứng đợi sẵn ở đó rồi. Đoàn trưởng, sao anh về chậm thế? Tôi đã dọn dẹp qua chỗ ở của chị dâu rồi, còn mang cả hành lý của chị dâu qua đó luôn rồi. Khoác vào đi, đi bộ qua đó cũng phải hơn 10 phút nữa.
Đừng để bị lạnh rồi ốm đấy. Thẩm Kim Hàn đưa chiếc áo khoác quân đội của mình cho cô. Cảm ơn nhé, tôi vừa nghe nói anh tìm thấy hành lý rồi. Ở đâu thế? Ở đâu vậy? Chẳng phải tôi đã sắp xếp chỗ ở cho chị dâu rồi sao? Khu nhà tập thể có một phòng trống. Chị dâu có thể ở tạm đó. Nếu cảm thấy căn phòng đó không tốt, ngày mai anh rảnh thì xin đổi sau. Ở đây vẫn còn vài phòng trống nữa. Đa tạ, thật là làm phiền anh quá. Trời đất ơi! Chị dâu này xinh thật đấy. Tính tình lại còn tốt nữa, nói năng lúc nào cũng tươi cười. Hèn chi chị dâu lại muốn ly hôn. Đoàn trưởng bình thường cứ lạnh như băng, giữ như chằn. Đúng là không xứng với tiểu tiên nữ dịu dàng thế này mà. Đầu óc Lâm Thư Vinh vẫn còn hơi rối bời. Vừa đi theo Thẩm Kim Hàn vào khu nhà dành cho gia đình quân nhân, vừa quan sát môi trường xung quanh. Thời đại này vốn dĩ vật chất đã thiếu thốn. Điều kiện ở vùng biên giới lại càng không tốt, chẳng thể phồn hoa như bên kinh thị. Cũng không giống quê nhà ở phương Nam với núi xanh nước biếc. Không khí và môi trường trong lành. Ở đây hầu như toàn là bình nguyên, xám xịt cả một vùng. Ngoài một số loại rau cư dân trồng ra, thì chẳng thấy có chút sắc xanh nào xuất hiện. Điều kiện ở đây không tốt. Cô cần gì thì cứ nói với tôi. Tôi sẽ cố gắng sắp xếp cho cô. Không sao đâu, tôi cũng chẳng ở lại lâu. Chắc là tôi sẽ ổn thôi. Suốt dọc đường đi, những người ở khu nhà gia đình quân nhân đều thấy Thẩm Kim Hàn dẫn theo một cô gái lên lầu. Ai nấy đều đầy vẻ tò mò. Đoàn trưởng Thẩm, vị này là ai vậy? Thím Trang, cô ấy vừa mới đến nên khá mệt. Tôi định đưa cô ấy vào phòng nghỉ ngơi. Bà Trang Nghi này có con trai tên là Trang Ngạ, là một người phụ nữ 50 tuổi. Con trai bà ta là tiểu đoàn trưởng. Bà ta vốn dĩ rất thích hóng hớt và cũng không dễ đụng vào. Đi khắp nơi đồn thổi chuyện phiếm. Mọi người bề ngoài thì hòa nhã với bà ta, nhưng thực chất bên dưới không biết là ghét bỏ đến mức nào. Đoàn trưởng, giới thiệu chút đi chứ. Cô bé này trông thật xinh xắn mướt mắt. Cô là gì của đoàn trưởng Thẩm vậy? Chào thím Trang, cháu là vợ của Thẩm Kim Hàn. Nói xong, không đợi bà Trang kịp phản ứng, cô đã đi vào phòng. Mê mơn, đây chắc là chăn của tôi. Tạ Lương lấy từ trong tủ của tôi ra đấy. Đã được giặt sạch rồi. Vâng, cảm ơn anh nhiều. Khi nào đi tôi sẽ giặt sạch lại cho anh. Nhà vệ sinh mỗi tầng đều có. Bên ngoài có vòi nước công cộng. Nhà tắm ở tầng 1. Cô đói chưa? Cần tôi mua mang về đây không? Hay là đi ra ngoài ăn? Mua mang về đi à? Tôi không muốn xuống lầu nữa. Hơi lạnh nên thôi vậy. Hay là cùng đi ăn đi. Sẵn tiện tôi xem đường luôn. Không thể ngày nào cũng làm phiền anh được. Đợi tôi một chút. Tôi đi thay quần áo. Thay quần áo xong, cô cùng Thẩm Kim Hàn đi xuống lầu. Người ở khu nhà tập thể nhìn thấy đều bàn tán xôn xao. Trời ơi, vợ của đoàn trưởng xinh đẹp quá đi mất. Nghe nói người ta đến đây để ly hôn đấy. Cũng không trách được, người ta là tiểu thư mà. Dù có là kết hôn lần 2 thì cũng có đầy người xếp hàng. Người ta là sinh viên đại học đấy. Trông lại còn xinh xắn như vậy. Nhìn cái mặt kia, da rẻ mịn màng như bùng ra sữa vậy. Còn đẹp hơn cả minh tinh trên họa báo nữa. Tôi thấy hai người này khá là đẹp đôi. Nhà đoàn trưởng Thẩm đều ở kinh thị, có công việc ổn định ở thành phố. Điều kiện gia đình không hề tệ. Đoàn trưởng Thẩm ngoài tính cách hơi lạnh lùng một chút, thực ra con người rất tốt. Nhìn cái khuôn mặt tuấn tú kia kìa. Trong quân đội chúng ta có ai đẹp trai được như cậu ấy đâu. Phải công nhận là đi cùng nhau trông rất xứng đôi. Có từ gì để diễn tả ấy nhỉ? Trai tài gái sắc. Bên trong nhà ăn. Nơi này hơi hẻo lánh, không có gì ngon cả. Tối nay ăn tạm vậy nhé. Cô muốn ăn gì có thể nói với tôi. Tôi sẽ tranh thủ ghé qua huyện mua, hoặc là qua hợp tác xã xem thử. Tôi hiểu mà. Tôi thấy hình như lấy cho tôi hơi nhiều rồi. Chắc là tôi ăn không hết đâu. Ăn không hết, cô ăn ít vậy sao? Cũng không hẳn là ăn ít. Chỉ là nếu khẩu vị không hợp thì ăn ít đi. Cái gì ngon thì chắc chắn sẽ ăn nhiều rồi. Anh có ăn không? Tôi chia cho anh một nửa nhé. Nếu không tôi ăn không hết, lãng phí thì không hay lắm. Được không? Ăn không hết thì đưa cho tôi. Ánh mắt Lâm Thư Vinh sáng lên. Bỏ một cái bánh bao ngô từ trong bát mình sang bát anh. Còn chia bớt hơn nửa số thức ăn quà nữa. Cô là mèo đấy à? Sao lại ăn ít như vậy? Lâm Thư Vinh mỉm cười, cầm lấy bánh bao ngô của mình rồi bắt đầu ăn. Sau khi ăn xong, cả hai rời khỏi nhà ăn thì gặp một người đàn ông trung niên khoảng 40 tuổi. Đi bên cạnh ông là một người phụ nữ trung niên. Lữ đoàn trưởng. Chị dâu, chuyện này không có gì đâu. Hơi phức tạp một chút. Em sẽ giải thích với chị sau. Ái cha, cô bé này thật là xinh xắn mơn mởn. Cháu là người ở đâu thế? Làn da này, khuôn mặt này, cả khí chất này nữa. Không giống người vùng này của chúng ta chút nào. Chào chị, em tên là Lâm Thư Vinh. Em là người miền Nam. Từ miền Nam đến ạ. Thảo nào người ta vẫn nói con gái miền Nam xinh đẹp mơn mởn. Nhìn dáng người mảnh mai, da dẻ cũng đẹp nữa. Quả nhiên nói không sai chút nào. Chị cũng rất xinh đẹp ạ. Chị đã 40 rồi. Con cái cũng lớn bằng em rồi. Sao so bì được với đám trẻ các em chứ? Chồng chị là Lữ đoàn trưởng. Chị tên là Lý Hồng Mai.
Cứ gọi chị là chị dâu được rồi. Đây là lần đầu em tới đây à? Cậu muốn ghé qua nhà chị chơi chút không? Lý Hồng Mai không đợi cô gái kịp từ chối, nhiệt tình kéo Lâm Thư Vinh đi luôn. Lâm Thư Vinh không chống đỡ nổi sự nhiệt tình này, dùng ánh mắt cầu cứu nhìn về phía Thẩm Kim Hàn. Cô bé yên tâm đi, tôi nói với tiểu thẩm vài câu, để chị dâu đưa cháu đi chơi. Lúc này Lữ Đoàn trưởng và Thẩm Kim Hàn đi đến một góc vắng người đứng đó, nói với nhau vài câu ngắn gọn. Chuyện của cậu, tôi đã hỏi mấy đứa nhóc, vừa từ trạm gác trở về rồi. Cậu định liệu thế nào đây? Cậu thật là, hồi cậu mới nhập ngũ đều là một tay tôi dẫn dắt. 2 năm trước thấy cậu nộp báo cáo kết hôn, con tưởng cậu không cần phải lo lắng nữa. Ai dè ngoảnh đi ngoảnh lại xảy ra chuyện này. Hôm nay chẳng biết là ai đồn đại, mà cả khu quân sự đều biết hết rồi. Chuyện có một người phụ nữ xuất hiện giữa sa mạc, tìm cậu để đòi ly hôn. Thẩm Kim Hàn cau mày, bỗng cảm thấy hơi đau đầu. Chắc chắn là cái miệng rộng của Tạ Lương nói ra rồi. Sao anh cứ lầm lì không nói một câu nào thế? Anh thực sự định ly hôn à? Ngày mai tôi sẽ nộp báo cáo ly hôn lên trên. Hả? Không phải chứ, hai người không thể thử một chút sao? Hôm nay mấy nhóc ở trạm gác đều nói với tôi rồi. Hai bên gia đình các anh đều có ý định đó mà. Để anh và cô gái đó bồi đắp tình cảm. Cô ấy là một sinh viên đại học bị ép phải kết hôn. Muốn ly hôn với tôi không phải là chuyện bình thường sao? Nhưng mà ly hôn đâu có đơn giản như vậy. Báo cáo kết hôn đã nộp lên rồi, chưa chắc đã được phê duyệt xuống đâu. Cái đồ đầu gỗ nhà anh giờ cũng đã gặp cô gái người ta rồi. Bản thân anh thấy thế nào? Nếu anh có ý định thì hãy cố gắng tranh thủ đi. Cô ấy đã nói rõ với tôi rồi, thực sự là muốn chia tay. Thực ra lúc trước cô ấy kết hôn cũng là bị ông nội ép. Thực sự không còn cách nào khác, hoàn toàn nghe theo sắp xếp nên mới đồng ý. Nói chuyện thêm một lúc nữa, Lữ đoàn trưởng thấy anh ta không có hứng thú, sau đó thở dài một tiếng rồi rời đi. Ở một phía khác, Lâm Thư Vinh bị kéo đến nhà của Lữ đoàn trưởng. Những người nhà xung quanh đều kéo đến xem náo nhiệt. Không cần phải gò bó quá đâu. Mấy thím này đều là hàng xóm cả, đều sống ở khu nhà trệt này. Nghe nói cô từ sa mạc tới à? Chắc chắn là xuống nhầm xe rồi. Phía đó phải băng qua sa mạc mới đến được trạm gác. May mà không xảy ra chuyện gì. Nếu không thì ở cái nơi khỉ ho có gáy đó, lỡ gặp nguy hiểm thì biết làm sao. Vậy sao? Hóa ra là tôi xuống nhầm xe. Đều tại tôi vội vàng quá, cũng không hỏi cho rõ ràng. Xem ra ông lão đánh xe bò đó cũng không lừa tôi. Hóa ra là vậy. Tôi cứ tưởng là mình bị lừa rồi chứ. Hóa ra là vấn đề ở phía tôi. Nhưng mà sao mọi người lại biết hay vậy? Tôi đoán là lính gác về kể lại rồi. Cái nơi bé tí tẹo này của chúng ta, có chút động tĩnh gì là lan truyền khắp nơi ngay. Cuối cùng cũng lại được chứng kiến sức mạnh của việc hỏng hớt. Cái này còn truyền nhanh hơn cả thời đại Internet nữa. Nghe nói cháu vẫn là sinh viên đại học ở Kinh Thị à? Cháu học ngành gì ở đại học vậy? Dạ cháu học y ạ. Học y tốt đấy. Đi đâu cũng không lo thiếu việc, lại còn là sinh viên đại học nữa. Thẩm Kim Hàn lại còn là đoàn trưởng. Công việc cho người nhà quân nhân như cháu cũng có thể nhờ cấp trên sắp xếp được. Dù sao cháu cũng là một nhân tài thực thụ mà. Đúng vậy, con bé này trông xinh xắn quá. Học y cũng giỏi nữa. Sau này hai vợ chồng sống với nhau chắc chắn sẽ ấm êm hạnh phúc. Thím ơi, cháu đến đây là để ly hôn mà. Cô bé à, cháu chắc chắn muốn ly hôn sao? Lâm Thư Vinh gật đầu, không chắc chắn thì tôi đến đây làm gì chứ. Mặc dù anh chồng hờ này cũng đẹp trai thật, lại còn biết quan tâm người khác, nhưng không có nghĩa là tôi nhất định phải ở lại đây. Không phải thím nói khoác đâu. Điều kiện của đoàn trưởng Thẩm thực sự rất tốt. Khắp 10 dặm 8 thôn cũng không tìm được chàng trai nào tốt như vậy. Hơn nữa cậu ấy mới 26 tuổi mà đã ngồi lên được vị trí đoàn trưởng rồi. Tất cả đều là do lập được quân công mà có đấy. Tuy chuyện này cháu bị ép buộc, nhưng tục ngữ có câu, có duyên nhìn dặm cũng tương phùng. Biết đâu đây lại là duyên phận của hai đứa thì sao? Lâm Thư Vinh bị nói đến mức có chút ngại ngùng. Cô chỉ có thể cười gượng gạo, không biết nên trả lời thế nào. Đúng lúc này, một người đàn ông mặc quân phục, dáng người cao ráo bước vào. Chị dâu. Các thím, cháu đến đón cô ấy về ạ. Trời tối rồi, muộn quá thì phòng tắm dưới lầu sẽ hết nước nóng mất. Muộn rồi cháu xin phép về trước. Các thím cũng nghỉ ngơi sớm đi ạ. Được rồi, trời muộn rồi chị không làm phiền hai đứa nữa. Ngày mai qua nhà chị dùng bữa nhé. Chị nấu ăn ngon lắm. Sao có thể làm phiền chị dâu được ạ? Không phiền, có gì mà phiền chứ. Chị là thật lòng quý mến em mà. Hai đứa con nhà chị đều đi làm xa cả, ít khi về nhà. Trong nhà cũng quạnh quẽ lắm. Chị chỉ thích trò chuyện với người trẻ tuổi thôi. Mai nhất định phải qua ăn cơm đấy nhé. Lý Hồng Mai thực lòng muốn tác hợp cho cặp đôi này. Người trẻ tuổi,
nên chắc chắn muốn tìm cơ hội tác hợp cho Lâm Thư Vinh. Có thể thấy lý, Hồng Mai đã hạ quyết tâm muốn mời cô ấy đến làm khách. Chỉ đành thuận theo, nếu thím đã nói như vậy rồi. Thì ngày mai cháu xin mặt dày đến ạ. Chỉ mong thím đừng chê cười mới tốt. Chào tạm biệt mấy người vợ quân nhân đó. Lâm Thư Vinh cuối cùng cũng đi theo Thẩm Kim Hàn, đi về phía tòa nhà tập thể. Tôi về trước đây. Nếu em thiếu cái gì thì mai bảo tôi. Nước nóng dưới lầu 9 giờ là hết rồi. Muốn đi thì đi sớm một chút. Vâng, em biết rồi. Cảm ơn anh. Lâm Thư Vinh đóng cửa lại, lấy dầu gội và sữa tắm mang theo ra. Bưng chậu đi về phía dưới lầu. Lâm Thư Vinh thong thả đi đến nhà tắm. Vẫn có thể thấy vài người từ bên trong đi ra. Cô bé, cháu phải nhanh lên đấy. Lát nữa là hết nước nóng rồi. Đừng để bị lạnh rồi cảm mạo nhé. Cảm ơn thím, cháu biết rồi ạ. Mấy người đó tiếp tục đi về phía trước, nhưng lại đang thầm thì to nhỏ. Vợ đoàn trưởng này không chỉ xinh đẹp, mà nói chuyện cũng dịu dàng quá nhỉ. Chứ còn gì nữa, nhìn mà thấy quý ghê. Bà bảo tôi có nên vào tắm lần nữa không? Tôi muốn xem cô bé này, dáng người có đẹp như thế không? Thôi đi bà ơi. Bà định vào xem thật đấy à? Đừng có làm con bé sợ. Hai người vừa đi vừa nói. Tiếng cười truyền đến tai, khiến Lâm Thư Vinh có chút ngượng muốn độn thổ. Vẫn nên nghĩ cách tắm trong phòng cho xong. Chỉ là xách nước với nước nóng hơi phiền một chút. Hình như không có chậu tắm, cũng không có nước nóng. Ngày mai phải nói với ông chồng hờ một tiếng. Lâm Thư Vinh dùng tốc độ nhanh nhất tắm xong, sau đó vội vàng quay về. Trưa ngày hôm sau, Lâm Thư Vinh bị tiếng gõ cửa bên ngoài làm cho tỉnh giấc. Mở cửa ra liền thấy một người đàn ông, trong tay cầm 2 hộp cơm đã chuẩn bị xong, đang đứng ở bên ngoài. Sáng nay tôi chưa ăn, vừa mới dậy. Tôi ra ngoài đánh răng đã. Lâm Thư Vinh đánh răng xong quay lại, liền thấy người đàn ông đã ngồi sẵn ở bàn trong phòng khách nhỏ, đang đợi cô. Những hộp cơm vẫn chưa được mở ra. Anh có thể ăn trước mà. Không cần đợi tôi đâu, tôi ăn rồi. Cả 2 phần này đều là của cô. Tận 2 hộp cơm lận đó. Sao tôi ăn hết được? Thẩm Kim Hàn lặng lẽ mở 2 hộp cơm ra. Bên trong là 2 cái màn thầu và một bát mì. Đây là mì ngô sốt thịt băm, còn đây là màn thầu. Tôi không biết cô thích ăn gì, nên mỗi thứ mua một ít mang về. Tôi không ăn nổi nhiều thế đâu. Hay là anh ăn giúp một ít đi. Nếu không tôi ăn không hết bỏ đi thì lãng phí lắm. Được thôi. Chỗ này của cô còn thiếu gì không? Tôi sẽ sắm sửa cho cô. Thiếu vài thứ, tôi không quen đi tắm ở nhà tắm công cộng. Ở đó đông người quá, tôi muốn tự đun nước tắm trong phòng. Cần một cái chậu tắm, với cả một cái nồi để đun nước nữa. À, tôi còn chưa có bếp lò. Tôi có thể mang một cái bếp lò qua cho cô. Mà này, cái đơn xin ly hôn của anh đã nộp chưa? Sáng nay tôi đã nộp rồi. Chắc là một thời gian nữa sẽ có kết quả. Được thôi, còn chuyện này, tôi có ý kiến này muốn nói. Anh xem, sau này nếu người nhà anh có hỏi đến, thì cứ nói là chúng ta thực sự không hợp nhau. Anh giúp tôi bao che một chút, vì tôi sợ người nhà tôi liên lạc với người nhà anh. Biết chuyện xong sẽ mắng tôi mất. Tôi không biết nói dối đâu. Sau khi có đơn ly hôn thì cô có thể đi. Nếu người nhà tôi có hỏi, tôi sẽ không nói dối. Không hợp chính là không hợp. Không cần thiết phải bồi đắp tình cảm. Đúng vậy, đến lúc tôi rời đi rồi, người nhà anh có hỏi thì cứ nói không hợp. Không cần phải bồi đắp tình cảm. Phụ huynh cũng không thể gượng ép chúng ta. Không phải là chỗ nào không hợp sao? Chỉ có cô gái nhỏ này đơn phương cảm thấy không hợp thôi. Tôi thì không thấy có chỗ nào không hợp cả. 2 giờ sáng ngày thứ 3 ở khu nhà gia đình quân nhân. Trong lúc mơ màng, anh nghe thấy tiếng la hét của một người phụ nữ, còn có cả tiếng chửi bới của một người đàn ông. Mở cửa ra, thấy rất nhiều hộ gia đình ở tầng 3 đều ra ngoài xem náo nhiệt. Trên mặt ai nấy đều lộ vẻ thở dài và bất lực. Em gái, làm phiền đến em rồi sao? Là nhà Xuân Hoa bên cạnh lại ầm ĩ đấy, thật xui xẻo. Cô ấy sinh được 2 đứa con gái nên không được lòng chồng, mới theo chồng vào quân ngũ. Liên trưởng Chu tính tình không tốt. Bình thường thì người cũng được, chỉ là có tính hay đánh vợ. Cứ uống rượu vào là lại không dứt ra được. Nhưng ngày hôm sau lại hối hận, quỳ xuống xin tha thứ. Ôi, mọi người cũng quen rồi. Lúc trước ở quê, trong làng cũng có không ít các thím bị chồng đánh đập. Chỉ là không ngờ rằng ở nơi này mà vẫn còn thấy cảnh tượng trắng trợn như vậy. Dầm một tiếng động lớn, một người phụ nữ ôm con ngã quỵ xuống đất. Người đàn ông hung quang bừng bừng, tay cầm dao, nhìn vợ mình như nhìn kẻ thù. Từng bước tiến về phía vợ mình. Con bé Lâm, cháu điên rồi sao? Còn không mau chạy đi. Đứng ngay ra đó làm cái gì? Hay là bị dọa cho ngốc luôn rồi? Ai qua đó kéo con bé lại một tay đi. Mỗi lần gã này phát điên là chẳng còn nhận người thân nữa. Ai mà dám vào can chứ?
Tôi thì không dám đâu. Người đàn ông chỉ muốn dọa dẫm Lâm Thư Vinh một chút. Chỉ không ngờ là khi gã tiến lại gần cô gái liền tung một cú đá hiểm vào hạ bộ của gã. Gã đau đớn tức khắc cập người lại. Lâm Thư Vinh nhân cơ hội đó, dùng kim cài áo trên tay đâm vào người gã. Kim châm hạ xuống, toàn thân người đàn ông tê liệt, không còn sức lực mà ngã quỵ xuống đất. Cũng may trên mỗi bộ quần áo đều có 2 cái kim cài. Dù sao thì là một cô gái xinh đẹp, cũng phải có chút bản lĩnh phòng thân chứ. Lúc này, những người chứng kiến đều đờ người ra. Một cô gái yếu đuối, điềm đạm, trong tay cầm một cây kim, mà lại có thể hạ gục được một gã đàn ông vạm vỡ. Phía bên kia, Thẩm Kim Hàn vừa mới hoàn thành nhiệm vụ trở về, thì nghe thấy tiếng gõ cửa dồn dập. Không xong rồi. Đoàn trưởng, chị dâu và Chu Cường đánh nhau rồi. Cả hai đều đã vào trạm xá rồi, kinh động đến cả lãnh đạo rồi. Cậu nói cái gì? Đánh nhau rồi sao? Với Chu Cường bị liệt rồi, bất động luôn rồi. Là do những người đàn ông sống ở khu nhà tập thể khiêng đến trạm xá đấy ạ. Thẩm Kim Hàn đi tới trạm xá. Trên giường là Xuân Hoa đã được băng bó vết thương. Còn ở chiếc giường bên cạnh là Chu Cường đang nằm liệt giường, chỉ có đôi mắt là còn cử động được. Chuyện này là thế nào? Nghe nói cô đánh nhau à? Có bị thương ở đâu không? Thưa đoàn trưởng, là Chu Cường. Tôi tận mắt thấy chị dâu dùng kim châm vào hắn 3 phát. Giờ thì nằm liệt luôn rồi, lại còn nói lên trưởng Chu. Nửa đêm không ngủ, định giết vợ mình. Tôi mới đến khu quân sự, không rõ tình hình, nên mới mở cửa ra xem thử. Hắn ta cầm dao xông tới. Tôi chỉ là phòng vệ chính đáng thôi. Rốt cuộc là có chuyện gì? Lúc này, nhân chứng có mặt ở đó bước ra, kể lại toàn bộ sự việc một lần nữa. Những người chưa rõ sự tình, giờ đây đều đã nắm rõ ngọn ngành. Tại trạm xá khu quân sự, có người đang nghiêm nghị khiển trách Chu Cường. Chu Cường, bình thường trong đội mọi người đã nhắc nhở cậu bao nhiêu lần rồi? Nửa đêm nửa hôm mà cậu còn dám cầm dao. Người ta là người chung chăn sẻ gối với cậu, là người nhà sinh con đẻ cái cho cậu, chứ có phải kẻ thù đâu. Sao lại không thể sống tử tế với nhau hả? Lần này cậu còn dám làm bị thương cả người ngoài. Tất cả là tại cái số mà. Số tôi khổ quá, sao lại lấy nhầm cái hạng xúc sinh này chứ? Trời đất ơi, sao lại đối xử với tôi như vậy? Sao đời tôi lại khổ thế này cơ chứ? Liên quan gì đến ông trời đâu. Con cọp cũng có lúc ngủ quên. Hắn ta đã không cho ba mẹ con cô đường sống, hay là cứ thừa lúc hắn ta đang ngủ cho một đao là xong? Chị Xuân Hoa, không phải là do số chị khổ đâu, mà là vì chị quá hiền lành. Người ta không bắt nạt chị thì bắt nạt ai chứ? Hay là chị theo em học về các huyệt đạo trên cơ thể người đi. Lần sau còn như thế, cứ lấy kim thêu châm vào là được. Em gái Lâm, chỉ là đùa thôi mà. Lữ đoàn trưởng, tôi chỉ là đang đùa thôi. Xem kìa, mọi người đều tưởng thật rồi. Mọi người đều không dám thở mạnh luôn kìa. Thế này mà là đùa sao? Bọn họ đều nghe ra không giống như là đang đùa đâu. Em gái Lâm, cái chiêu châm kim này của em, người ta có hồi phục lại được không? Chị dâu, em chỉ tạm thời làm cho hắn bị liệt thôi. Có thể đứng dậy được mà. Trong vali của em có một bộ châm cứu. Ai giúp em lấy qua đây là được. Nhưng mà em có chút thắc mắc. Một người có vấn đề về phẩm chất như vậy mà vẫn có thể tiếp tục làm lên trưởng sao? Hôm nay hắn có thể cầm dao đối phó với vợ mình, đối phó với một người lạ như em, thì không chừng sau này con dao đó sẽ hướng về phía đồng đội đấy. Lúc này mọi người mới một lần nữa cảm nhận được cô em gái Lâm trông có vẻ yếu đuối, mỏng manh này lại chẳng hề đơn giản chút nào. Cô ấy mỉm cười nói chuyện, trông có vẻ ôn hòa tùy ý, nhưng mỗi câu nói đều đang gây sức ép, chính là muốn đòi lại công bằng cho chuyện này. Được rồi, giải tán hết đi. Thẩm Kim Hàn đi cùng Lâm Thư Vinh về phía nhà tập thể. Từ trạm xá quân khu về đến nhà còn một đoạn đường nữa. Tuy rằng đã nửa đêm rồi, nhưng vừa mới trải qua chuyện như vậy, cả hai đều không còn chút buồn ngủ nào. Đúng rồi, anh không giận chứ? Giận chuyện gì? Em gây rắc rối cho anh mà. Là Chu Cường dọa cô trước. Nếu là cô gái bình thường khác thì đã sớm bị dọa cho phát khóc rồi. Cô làm tốt lắm. Không tính là gây chuyện đâu, không làm vợ chồng được thì làm bạn với Thẩm Kim Hàn cũng không tệ. Cảm giác ở cạnh nhau cũng khá thoải mái. Nhưng mà sau này gặp chuyện như vậy, tốt nhất là cô nên tránh xa một chút. Chu Cường lúc đó vẫn còn chút lý trí, không dám thật sự làm cô bị thương, chứ nếu gặp phải kẻ điên, một cô gái như cô làm sao mà chống cự được. Đoàn trưởng Thẩm, anh đây là đang coi thường em sao? Em có thể tự bảo vệ mình được mà. Tôi rất am hiểu các huyệt đạo trên cơ thể người. Lúc nào anh cũng mang theo ghim cài bên mình sao? Hay hôm nay chỉ là tình cờ? Trên mỗi bộ quần áo tôi đều khâu 2 cái ghim cài. Trước đây lúc tôi từ huyện về quê, một mình đi ngang qua ruộng ngô thì bị bọn lưu manh chặn đường. May mà người trong làng phát hiện, về báo tin. Lúc đó tôi bị bắt, suýt chút nữa là xảy ra chuyện rồi. Từ đó về sau tôi có thói quen mang theo đồ vật để phòng thân. Xin lỗi, mặc dù lần này là ngoài ý muốn, nhưng cô làm như vậy vẫn rất nguy hiểm. Thời gian nhanh chóng trôi đến ngày hôm sau. Sau vụ của Chu Cường, cái tên Lâm Thư Vinh đã lan truyền khắp khu quân sự.
Không chỉ người trong khu nhà tập thể bàn tán, đến cả binh lính trong quân khu cũng đang thảo luận. Tiểu Thẩm này, Lữ đoàn trưởng và mấy vị lãnh đạo đã đi học quân sự rồi. Cậu có biết là chuyện gì không? Cũng không biết bao giờ mới về nữa. Hình như phải bận hơn 2 tháng đấy. Thời gian này chắc là cậu bận rộn lắm đây. Phải giúp xử lý một số công vụ. Đi học rồi sao? Chuyện từ lúc nào vậy? Vừa mới đây thôi. Ông ấy về thu dọn sơ qua 2 bộ quần áo, rồi vội vàng lên xe đi luôn. Chị còn chưa kịp hỏi thêm câu nào. Chị thấy mấy vị lãnh đạo lớn của quân khu mình đều đi cả rồi. Cứ ngỡ là cậu biết chứ. Đúng rồi, cậu với em năm sao rồi? Vẫn đang đòi ly hôn à? Vâng, trước đây kết hôn cũng hơi nực cười. Hai chúng tôi cũng chẳng có tình cảm gì. Được rồi, chị không hỏi nhiều nữa. Chị về nấu cơm trước đây. Buổi trưa, Thẩm Kim Hàn đi lấy cơm như thường lệ. Lúc đi về phía khu nhà tập thể, bước chân vô thức chậm lại. Trước đây anh hiếm khi tiếp xúc với phụ nữ. Ngay cả việc kết hôn với Lâm Thư Vinh cũng rất mơ hồ. Chẳng ai biết mặt ai. Mấy ngày nay đưa cơm cho cô gái nhỏ, lại còn cùng nhau ăn cơm. Hình như cũng khá thú vị. Đến trước cửa phòng Lâm Thư Vinh, cửa nhanh chóng được mở ra. Anh đến rồi, mau vào đi. À, nói chuyện chút đi. Mê Mâm, em rất ghét tôi sao? Không ghét mà. Sao anh lại hỏi vậy? Thẩm Kim Hàn nhìn cô không nói lời nào. Lâm Thư Vinh lúc này mới phản ứng lại, ngượng ngùng giải thích, đoàn trưởng Thẩm, anh chắc chắn là hiểu lầm rồi. Tôi muốn tách ra với anh không phải vì ghét anh. Nói thật, tôi thấy có lẽ anh chưa hiểu rõ về tôi lắm. Tôi cảm thấy mình không phải là một người vợ đảm đang. Tôi không biết nấu ăn, cũng không muốn học, càng không muốn quán xuyến việc nhà cho cả một gia đình. Tôi không hề nói dối đâu. Tôi thà bỏ tiền thuê người giúp, chứ không muốn tự mình làm. Anh nên suy nghĩ cho kỹ, xem có thể chấp nhận một người vợ như tôi không. Lâm Thư Vinh nói một tràng dài. Cả hai rơi vào im lặng. Một lúc lâu sau, Thẩm Kim Hàn hỏi, vậy còn cô có thể chấp nhận tôi làm chồng của cô không? Lâm Thư Vinh hơi ngượng ngùng. Nếu không phải bị ép cùng vị sĩ quan này đi đăng ký kết hôn, tôi đoán chắc phải vài năm nữa mới cân nhắc đến chuyện đại sự cả đời này. Những điều cô nói, tôi lại không mấy bận tâm. Tôi không nghĩ việc nhà và nấu nướng nhất định phải do phụ nữ làm. Nếu cô không muốn làm, tôi có thể làm. Nhưng tôi thường xuyên phải đi làm nhiệm vụ. Những lúc tôi không có ở nhà, cô có thể chọn không đi theo quân đội để làm những việc mình muốn. Phụ cấp của tôi hiện không cao, nhưng những năm qua cũng tích góp được một ít, đủ tiền để nuôi cô, không thành vấn đề. Quê gốc của tôi ở Kim Thị. Nếu biểu hiện tốt, trong 2 năm tới có thể được điều chuyển về đó, sẽ không ở lại đây quá lâu. Vậy nên, cô có thể chấp nhận tôi không? Những điều tôi vừa mới nói đó, hầu như đàn ông thời này đều không chấp nhận được đúng không? Chẳng phải giống như rước một vị tổ tông về nhà để thờ phụng sao? Được, vậy chúng ta thử xem sao? Được. Nhưng tôi có vài yêu cầu muốn nói rõ. Được, cô nói đi. Tôi không muốn ở đây nữa. Chu Cường ở vách bên bị tôi châm cho liệt rồi. Bây giờ mà gặp mặt thì ngại lắm. Cái tòa nhà tập thể này vừa ồn ào lại không cách âm. Ra khỏi cửa là toàn đụng mặt người khác. Đánh cái răng cũng phải ra bồn nước ở hành lang. Tôi không thích. Tôi muốn xin một căn nhà cấp 4 có sân riêng. Anh làm cho tôi cái nhà vệ sinh với chỗ tắm rửa. Như thế sẽ tiện hơn một chút. Chỉ là như vậy có phiền anh quá không? Đến không phiền đâu. Vài ngày là xong thôi. Vậy được, chúng ta cứ tìm hiểu nhau trước đã. Ở sân riêng của thực là thuận tiện hơn nhiều. Đúng rồi, anh phải ở cùng với tôi đấy. Phải ở cùng nhau mới hiểu rõ thói quen sinh hoạt của nhau được. Không vấn đề gì. Ở cùng nhau cũng tiện chăm sóc cô hơn. Tuy tôi đang ở đây, nhưng sẽ không ở lại quân ngũ lâu dài đâu. Tôi vừa mới tốt nghiệp, hiện đang trong giai đoạn nghỉ ngơi. Vì chưa vội tìm việc nên mới ở lại đây thôi. Cứ xem tình hình thế nào đã. Có lẽ tôi sẽ về Kinh Thị làm việc. Hơn nữa tôi còn khá nhiều việc làm thêm phải bận rộn. Được, công việc của cô thì cô tự sắp xếp. Nếu cần tôi giúp gì, cứ việc lên tiếng. Nếu chúng ta đã thỏa thuận xong, vậy tôi đi xin căn nhà cấp 4 có sân cho cô đây. Tối tôi sẽ mang đồ ăn qua cho cô. Thẩm Kim Hàn nói xong liền rời đi. Một người có khả năng hành động cực cao như Thẩm Kim Hàn rất nhanh đã xin được một mảnh sân nhỏ để sớm xây xong nhà vệ sinh và phòng tắm. 2 ngày nay anh ấy bận rộn không ngơi tay. 3 ngày nhanh chóng trôi qua. Thẩm Kim Hàn đưa Lâm Thư Vinh đến căn nhà mới xin được. Thế nào, xem thử xem còn chỗ nào cần điều chỉnh không? Cảm ơn anh nhé. Chuyện nên làm mà, có điều tôi muốn sắm thêm ít đồ. Hơn nữa quần áo tôi mang theo không đủ thay. Loanh quanh cũng chỉ có vài bộ này. Tôi cần đến trung tâm thương mại xem thử. Đến đây cũng được nửa tháng rồi. Tôi vẫn chưa được đi dạo lần nào cả. Anh có rảnh đưa tôi đi không? Được chứ, vừa hay tôi cũng đang được nghỉ phép.
Tôi thấy lúc ở tòa nhà tập thể cô cứ chẳng chịu ra ngoài. Cứ tưởng là em không thích ra ngoài chứ. Nếu em thích đi dạo phố, cứ khi nào có kỳ nghỉ là anh sẽ đưa em đi. Nếu em muốn tự mình đi thì cứ bảo anh một tiếng. Anh sẽ nhờ anh em nào rảnh lái xe đưa em đi. Xe vào thành phố hơi khó đợi đấy. Vậy khi nào anh rảnh để đưa em đi chơi đây? Ngay bây giờ luôn đi. Chiều nay cũng không có việc gì mấy. Không lâu sau, hai người cùng rời khỏi sân, đi về phía sân huấn luyện. Khi đi ngang qua tòa nhà tập thể cũ, không ít người đã hướng ánh mắt nhìn theo, rồi bắt đầu bàn tán xôn xao. Trời đất ơi! Bình thường toàn thấy cô ấy mặc đồ ngủ ra ngoài đánh răng. Không ngờ lúc mặc váy lại đẹp đến vậy. Đoàn trưởng Thẩm với khuôn mặt điển trai và vóc dáng cao ráo này, sánh đôi cùng đại tiểu thư Lâm Thư Vinh đúng là thật mãn nhãn. Nếu hai người không ly hôn, thì đoàn trưởng Thẩm vất vả rồi, còn phải hầu hạ một vị đại tiểu thư. Bình thường huấn luyện đã bận rộn cực khổ rồi, về nhà còn chẳng có miếng cơm nóng mà ăn. Nói vậy là sao chứ? Tôi thấy đoàn trưởng Thẩm chắc chắn không thấy khổ đâu. Cô vợ nhỏ yếu điệu thế này, tôi mà là đàn ông tôi cũng thích. Tôi cũng sẵn lòng hầu hạ. Chứ còn gì nữa, đừng nhìn cô gái đó gay. Nhưng chỗ nào cần có đều có đủ cả. Thử hỏi mấy người đã thấy ai có vóc dáng đẹp như vậy chưa? Tuy nhiên, những tiếng bàn tán này không hề lọt vào tai của Lâm Thư Vinh. Xe đang đỗ ở phía sân huấn luyện bên kia. Em đợi ở đây hay là đi cùng anh qua đó lấy xe? Đợi ở đây chán lắm. Em đi cùng anh qua lấy xe luôn nhé. Cô biết rằng ở trong quân đội, với chức vụ đoàn trưởng như Thẩm Kim Hàn, sẽ được cấp một chiếc xe jeep để sử dụng, thuận tiện cho việc đi lại. Hạ sĩ quan Tạ Lương thấy hai người, liền bước tới hỏi, đoàn trưởng, chị dâu, anh chị định lái xe đi đâu à? Đúng vậy, đi dạo trong thành phố chút. Cậu có cần mua gì không? Chị có thể mua hộ mang về cho. Tôi là đàn ông, con trai thì thiếu cái gì được chứ. Chị dâu đi chơi vui vẻ nhé, tôi đi tập luyện tiếp đây. Tạ Lương nói xong liền rời đi. Thuộc hạ này của anh cũng thú vị thật đấy. Cậu ta tính tình hoạt bát. Hồi mới nhập ngũ đúng là một tên cứng đầu khó bảo. Sau này mới dần dần biết phục tùng kỷ luật. Tuổi tác cũng xấp xỉ như em vậy. Lúc này Lâm Thư Vinh đi ngang qua sân tập. Không ít binh lính đang tập luyện cũng bắt đầu xì xào bàn tán. Đây chính là người trong truyền thuyết. Phu nhân đoàn trưởng thật sự đánh người đến mức bại liệt sao? Cô ấy xinh đẹp quá đi mất. Ai bảo cô ấy là hổ dữ chứ? Rõ ràng đây chính là tiên nữ mà. Trước kia nghe nói cô ấy đến để ly hôn với đoàn trưởng, tôi còn thấy khá đồng cảm với đoàn trưởng đấy. Giờ nhìn lại, tôi ghen tị đến phát điên rồi. Tìm đâu ra một cô gái xinh đẹp như thế này chứ? Thôi đi ông nội, với cái mã của ông mà đòi ghép đôi với cô gái xinh đẹp, chắc người ta phải vào nhà vệ sinh khóc ngất 3 ngày mất. Xí, cái thằng này nói ai đó? Bảo ai là đồ xấu xí hả? Cậu qua đây xem tôi có tẩn cậu không? Hai người lên chiếc xe jeep quân sự. Lâm Thư Vinh ngồi ở ghế phụ, ánh mắt cứ dán chặt vào Thẩm Kim Hàn. Trên bàn tay đang đặt ở vô lăng. Sao thế, em cũng muốn lái xe à? Được sao, em biết lái xe à? Tất nhiên là em biết lái xe rồi. Hồi học đại học, em nhờ giáo sư viết thư giới thiệu rồi đi thi lấy bằng luôn. Thẩm Kim Hàn thực sự giật mình. Ở thời đại này, phụ nữ biết lái xe chỉ đếm trên đầu ngón tay, huống chi còn có cơ hội tiếp xúc với xe hơi. Cô ấy vậy mà lại nghĩ đến chuyện đi thi lấy bằng lái. Xem ra suy nghĩ của cô ấy thực sự rất khác biệt. Vậy em lái thử xem sao? Lâm Thư Vinh cười hì hì bước xuống xe, đổi chỗ với Thẩm Kim Hàn. Những người lính đang quan sát từ xa thấy hai người vừa lên xe đã đổi chỗ cho nhau, không khỏi vô cùng kinh ngạc. Không thể nào, chị dâu thế mà lại biết lái xe. Lúc này, chiếc xe từ từ khởi động. Em lái xe hơi chậm một chút. Chiếc xe này em chưa quen tay lắm. Trước đây tôi chủ yếu lái xe hơi, học y, làm phiên dịch tiếng Anh. Bây giờ còn biết cả lái xe. Học mấy thứ này đều phải tốn rất nhiều công sức. Cô thường xuyên tiếp xúc với xe hơi sao? Ở Kinh Thị tôi có một người bạn tên là An Đại, là một tiểu thư đài các. Nhà cô ấy trang bị xe hơi cho cô ấy đi học. Sau khi tôi lấy được bằng lái, cô ấy cũng chẳng sợ gì. Mỗi lần ra ngoài đều bảo một người mới như tôi chở cô ấy. Lâu dần thì việc lái xe cũng trở nên thuần thục. Thực ra tôi đã lái xe thành thục từ lâu rồi. Nhưng kiếp trước xe nhà tôi mua là xe số tự động. Thời nay làm gì có xe số tự động chứ? Đúng rồi, lúc trước anh nói em có nghề tay trái. Có thể nói chi tiết hơn được không? Nghề tay trái của em nhiều lắm. Có việc thì làm lâu dài, có việc thì chỉ kiếm được tiền 1-2 lần thôi. Dù sao mấy năm ở Kinh Thị em cũng đã tiếp xúc qua không ít. Mới đầu là vừa học vừa làm ở trường, giúp giảng viên chỉnh lý tài liệu. Sau đó đến trung tâm thương mại làm người mẫu thời trang vài lần. Tiếp đó lại nhận việc làm gia sư, đến tận nhà dạy học. Vừa hay chủ nhà đó mở công ty ngoại thương, thế là lại mời em đến làm phiên dịch. Nhiều việc quá em cũng không đếm xuể nữa. Hiện tại em có một công việc cố định, đó là mày mò mấy sản phẩm làm đẹp.
Thẩm Kim Hàn càng nghe càng cảm thấy người vợ này của mình năng lực thật cao. Hình như cái gì cô ấy cũng biết. Thảo nào lại thuê người giúp cô ấy làm việc nhà. So với những việc cô ấy làm, thì mấy chuyện vặt vãnh trong gia đình hoàn toàn vô nghĩa, không mang lại bất kỳ lợi ích nào cho cô ấy cả. Ban đầu, tại sao em lại nghĩ đến việc tiếp xúc với nhiều ngành nghề như vậy? Mặc dù em nói nghe rất nhẹ nhàng, nhưng không phải ai cũng có thể làm được. Chẳng phải là vì thiếu tiền sao? Gia đình em thì rất thương em, nhưng gia cảnh cũng bình thường thôi. Nuôi em học đại học vốn đã không dễ dàng gì. Chi phí ở kinh thị lại đắt đỏ. Em không thể cứ để gia đình phải lo lắng cho mình mãi được, nên đành tìm cách tự kiếm chút tiền sinh hoạt phí. Thẩm Kim Hàn chăm chú nhìn cô, khóe miệng khẽ nhếch lên, chợt nhớ đến bức thư gia đình gửi tới. Trong thư gia đình rất tán thành cô gái này. Con nói tôi đã được hời lớn rồi, phải biết trân trọng cho tốt. Bây giờ xem ra vận may của mình quả thực rất tốt. Em rất ưu tú. Người ưu tú có nhiều lắm. Tôi thế này thật sự không đáng là gì. Cùng lắm thì tôi chỉ là có cái hắc xuyên không thôi. Tuy không có dị năng không gian gì, nhưng may mà ký ức vẫn còn, nên chắc chắn phải trong phạm 6 năng lực của mình. Sống tốt hơn một chút. Đợi đến lúc vào thành phố, chúng ta đi mua gì trước đây? Mua vài bộ quần áo thay đổi và cả giày nữa. Nếu em ở đây lâu dài, chắc chắn không thể cứ mặc đi mặc lại có mấy bộ đó được. Mua ít đồ ăn vặt và mấy cuốn sách đọc cho đỡ buồn nữa. Trong nhà còn thiếu rau gì thì mua luôn một thể nhé. Nghe theo em, ở tập trước có nói, cô gái cùng chồng định đi vào thành phố để mua sắm một chuyến. Khi họ đi ngang qua đơn vị, nhan sắc xuất chúng của cô gái ngay lập tức thu hút ánh nhìn của mọi người, khiến các binh sĩ thi nhau ngoái nhìn và vây xem. Tiếp tập trước, đã đến thành phố. Hai người đỗ xe gần trung tâm thương mại. Lâm Thư Vinh đi thẳng đến cửa hàng quần áo. Kiểu dáng ở trung tâm thương mại này cũng khá nhiều. Cô ấy đã chọn không ít. Váy vóc quần dài đều có đủ. Nhân viên bên cạnh thấy cách ăn mặc của cô, nhìn một cái là biết ngay một vị khách giàu có, rất nhiệt tình giới thiệu. Không lâu sau, hai người đã xách túi lớn túi nhỏ đi ra. Bao nhiêu tiền vậy? Em trả anh. Đi mua quần áo với vợ mà còn để em trả tiền, thì tôi thành cái gì rồi? Vợ gì chứ? Không phải chúng ta đang bồi dưỡng tình cảm sao? Chúng ta đã có giấy chứng nhận rồi. Bất kể là vì lý do gì, hiện tại em chính là vợ tôi. Chi tiêu khi đi ra ngoài chắc chắn tôi phải gánh vác. Em muốn mua gì cứ mua, không cần phải tiết tiền đâu. Anh đúng là hào phóng thật đấy. Bộ quần áo này em vừa xem, giá hơn 400 tệ đấy. Bằng mấy tháng lương của anh rồi. Lỡ như hai chúng ta không thành, anh không sợ mất cả người lẫn của sao? Sao cô lại biết là không thành? Chuyện gì trên đời này cũng có hai mặt của nó. Em nói là lỡ như thôi. Chuyện tình cảm ai mà nói trước được cơ chứ? Không có lỡ như gì hết. Không phải, cái gì mà không có lỡ như? Vì mua khá nhiều đồ, hai người đem hết đồ đạc lên xe. Sau đó tìm một quán ăn uống qua loa một chút rồi quay về. Chớp mắt một tuần đã trôi qua. Khi Lâm Thư Vinh và Lý Hồng Mai đang tán gẫu, thì thấy Tạ Lương hớt hải chạy tới. Chị dâu, có việc gấp, Lữ đoàn trưởng tìm chị ạ. Tìm tôi có việc gì vậy? Không phải tìm chị, là tìm vợ của đoàn trưởng chúng em ạ. Sao thế? Có chuyện gì vậy? Chị thấy cậu có vẻ rất gấp. Ở khu biên phòng, chúng em phát hiện vài kẻ khả nghi. Thấy có một đứa bé người nước ngoài, chắc là bị đám người đó bắt đi. Mấy người trong bộ đội toàn là nửa vời, tiếng Anh không tốt nên khó giao tiếp. Đứa bé đó chắc bị dọa sợ phát khiếp, trông có vẻ rất hãi hùng. Đoàn trưởng bảo em mời chị qua xem thử. Cậu dẫn đường đi, tôi đi xem sao. Vậy chị không làm phiền hai đứa nữa. Chị ra vườn rau xem chút. Lát nữa chị mang ít rau xanh qua cho em. Đa tạ chị dâu. Rất nhanh, Tạ Lương đã đưa Lâm Thư Vinh đến tòa nhà văn phòng. Em Thư Vinh, em đến đúng lúc lắm. Nghe nói em từng làm biên dịch, xem có thể giúp chúng ta hỏi ra được gì không? Lữ đoàn trưởng, mọi người đông quá. Đứa bé trông có vẻ hơi sợ. Tìm một căn phòng trống đi, để em nói chuyện riêng với đứa bé xem sao. Lữ đoàn trưởng nhìn đám binh lính đang vây quanh. Đúng là dọa người thật. Được rồi, các cậu giải tán hết đi. Cậu đưa vợ cậu đến. Phòng làm việc còn trống ở tầng 1 của chúng ta đi. Phòng làm việc tầng 1. Lâm Thư Vinh dẫn đứa bé vào trong rồi bắt đầu trò chuyện. Còn những người ở bên ngoài đều im lặng một cách lạ thường, lắng nghe cuộc đối thoại bên trong. Ánh mắt mọi người nhìn Thẩm Kim Hàn đều thay đổi. Trong quân đội đều đồn rằng vợ của đoàn trưởng Thẩm rất yếu đuối, còn cần phải thuê người chăm sóc. Nghe nói còn có vợ quân nhân. Nhìn thấy Thẩm Kim Hàn giặt quần áo cho vợ, đều đồn rằng anh rước một bà tổ tông về nhà. Giờ thì hay rồi, bà tổ tông này ngoài việc không làm việc nhà thì việc gì cũng giỏi. Vừa biết lái xe lại biết cả Tây y lẫn Đông y. Bây giờ nói tiếng Anh cũng trôi chảy vô cùng. 20 phút sau, Lữ đoàn trưởng thấy Lâm Thư Vinh bước ra, sốt sắng hỏi đứa trẻ đã nói gì. Nhóm người chúng ta bắt được có quan hệ gì với nó? Việc này có chút khó giải quyết. Theo như lời đứa bé nói,
Cậu bé cùng gia đình từ nước ngoài đến để bàn chuyện làm ăn. Sau đó giữa đường bị bắt đi. Hơn nữa cậu bé nói vừa tỉnh dậy đã thấy người lạ. Tôi nghi ngờ là bị đánh thuốc mê. Nhóm người các anh bắt được là bọn buôn người hay là ai? Nếu bị bắt đi khi đang bàn chuyện làm ăn, thì chắc chắn vụ làm ăn này khá lớn, liên quan đến một số vấn đề cơ mật, nên mới có người muốn gây rối. Thẩm Kim Hàn liếc nhìn Lữ đoàn trưởng. Sau khi được đồng ý, mới nói rằng thân phận nhóm người đó rất khả nghi. Nghi là gián điệp nước ngoài. Ngoại hình trông khá giống người bên mình. Hơn nữa đã uống thuốc độc và mất rồi. Nói như vậy, có thể là chúng ta đang có dự án hợp tác với người nước ngoài. Chắc hẳn là vụ làm ăn vật tư khá quan trọng. Có người không muốn chúng ta làm ăn thành công, nên đã bắt con của người đó đi, để phá hoại quan hệ hợp tác. Cha của đứa bé tên là Ba Dân. Lữ đoàn trưởng có thể báo cáo cái tên này với cấp trên. Vẻ mặt Lữ đoàn trưởng nghiêm nghị. Có thể thấy ông cũng có chút giận dữ, nhưng vẫn kìm nén lại. Thật sự cảm ơn cô. Nếu không nhờ có cô, mấy người trình độ nửa vời như chúng tôi đều không dỗ dành được đứa trẻ đó. Đúng rồi, đứa bé cứ để ở nhà cô trước đi. Tôi thấy đứa nhỏ đó không hề bài xích khi ở cùng với cô. Vậy được, tạm thời cứ để nó ở chỗ tôi đi. Tôi có thể giao tiếp bình thường với đứa trẻ. Lâm Thư Vinh dẫn đứa bé đi ngang qua khu nhà gia đình quân nhân, lại khiến không ít người nổi máu tò mò bàn tán. Ôi mẹ ơi, vợ của đoàn trưởng Thẩm trông có vẻ bản lĩnh thật đấy. Người ta chẳng phải vốn dĩ đã có bản lĩnh rồi sao? Châm cứu thật sự cứu được người rồi. Còn biết lái xe nữa. Lần trước tôi thấy rồi. Thành thạo lắm. Giờ đến cả tiếng nước ngoài cũng nói lưu loát như vậy. Tôi cảm thấy Lâm Thư Vinh không phải là không biết làm việc, chỉ là không muốn làm thôi. Người ta bản lĩnh lớn lắm. Đoàn trưởng Thẩm có bao dung một chút cũng không có gì lạ. Lại còn xinh đẹp nữa. Để ở nhà ngắm thôi cũng đủ mát mắt rồi. Lâm Thư Vinh chẳng thèm quan tâm đến mấy lời đồn đại đó. Sau khi đưa đứa trẻ về nhà, ngay sau đó Lý Hồng Mai cũng đi tới. Chị dâu, sao chị lại tới đây? Đây là quần áo cũ của con nhà chị. Lúc trước may hơi nhỏ nên cứ để đó không mặc tới. Vẫn còn mới lắm. Chị nghĩ bên chỗ em không có đồ trẻ con, nên mang ít đồ thay giặt. Với cả cái này, đồ chơi này cũng là của mấy đứa nhỏ nhà chị chơi lúc trước. Chị không nỡ vứt đi, nên mang qua cho em dùng tạm lúc cần kíp. Cảm ơn chị dâu nhiều. Đúng là không nói không được. Trên người đứa nhỏ này bẩn lem nhem hết rồi. Em cũng đang định tắm rửa cho nó đây. Không có quần áo thay thì cũng phiền thật. Vậy được rồi, chị về trước đây. Ở đây thiếu cái gì thì cứ bảo với chị nhé. Nói xong liền vội vã rời đi. 9 giờ tối, Lâm Thư Vinh đưa đứa trẻ vào phòng mình. Ở bên cạnh dỗ cho đứa bé ngủ say. Vừa trở ra thì gặp Thẩm Kim Hàn mới về. Hôm nay anh có chút việc bận, nên về hơi muộn. Em ăn gì chưa? Em đã làm mì rồi, thằng bé ăn trông khá ngon lành. Nhưng nó ngủ trên giường của em rồi. Xem chừng là mệt lả rồi. Hôm nay Lữ đoàn trưởng đã gọi điện cho lãnh đạo cấp trên rồi. Đã xác nhận cậu bé người nước ngoài này là một người đặc biệt. May mà đã tìm thấy đứa trẻ. Nếu để mất ở chỗ chúng ta, không chỉ không hợp tác được mà còn đắc tội một nhân vật lớn. Cấp trên biết chuyện này đã hạ lệnh điều tra. Chỉ là tung tích của đứa trẻ không được làm dùm beng, nên ngày mai phải lập tức hộ tống đứa trẻ về kinh thị. Có cần em đi theo không? Vì em có thể giao tiếp với đứa trẻ, cũng có thể làm cho đứa trẻ thấy an toàn hơn chút. Đúng vậy, chuyện này em có đồng ý không? Nếu không đồng ý anh có thể nói với Lữ đoàn trưởng, để thành phố cử một phiên dịch viên đến cũng được. Ở trong quân khu cũng gần 1 tháng rồi. Đúng là có chút bí bách. Cũng không thể cứ ở đây bồi đắp tình cảm mãi. Mà chẳng đi đâu nhỉ? Ở kinh thị vẫn còn bạn bè nữa. Sẵn tiện nhân cơ hội lần này, đến kinh đô xem sự nghiệp của mình thế nào. Sẵn tiện tìm bạn An Đại chơi nữa. Được thôi, em cũng nhân tiện bận chút việc khác. Suốt dọc đường hộ tống nhóc con đó đi kinh thị. Em sẽ ở lại đó một thời gian. Ước chừng cũng cần khoảng nửa tháng. Được, vậy anh đợi em về. Lần này anh không thể đi cùng em được. Anh có nhiệm vụ khác. Em yên tâm, lần này hộ tống đứa trẻ đi kinh thị. Lữ đoàn trưởng đã chọn ra vài người khá giỏi đi theo. Đến bên đó sẽ có người chuyên trách tiếp đón, đợi khi đứa trẻ gặp được người thân, em sẽ không cần phải làm gì nữa. Tập trước có nói, cô gái được quân đội gọi đến giúp phiên dịch. Biết được đứa trẻ có thân phận đặc biệt, không phải là một đứa trẻ bình thường. Quân đội sau khi bàn bạc kỹ lưỡng, quyết định ngày mai sẽ hộ tống đứa trẻ trở về kinh thị. Tiếp tập trước, ngày mai em đi kinh thị rồi. Đây là một ít tiền, em cầm lấy đi. Đến kinh thị muốn mua gì thì cứ mua. Lâm Thư Vinh có chút kinh ngạc, bởi vì bên trong có rất nhiều tiền. Ước chừng phải có hơn 1.000 tệ. Ở thời đại này, lương của mỗi người đều chỉ có mấy chục tệ. Cho dù Thẩm Kim Hàn là đoàn trưởng, phụ cấp 1 tháng cũng chỉ có 150 tệ. Có thể lấy ra hơn 1.000 tệ, đã là một khoản tiền khổng lồ ở thời này rồi. Đưa hết cho em rồi, trên người anh còn không?
Còn chứ, những năm qua anh đã thực hiện rất nhiều nhiệm vụ. Chỉ số nguy hiểm đều khá cao. Mỗi lần hoàn thành nhiệm vụ trở về đơn vị, cấp trên khen thưởng cũng rất nhiều. Tích góp được không ít. Nếu em thấy không đủ, mai anh lại đi rút thêm một ít về. Đơn vị khen thưởng anh nhiều. Chứng tỏ số tiền này đều là do anh đổi bằng tính mạng mới có được. Mà lại cứ tùy tiện đưa cho em tiêu như thế. Đưa cho em sao có thể gọi là tùy tiện được. Anh là một đại nam nhi, suốt ngày không huấn luyện thì cũng đi làm nhiệm vụ. Tiêu không hết bao nhiêu đâu. Ở nhà cũng không thiếu chút tiền này của anh gửi về. Bây giờ em là đối tượng của anh. Đưa cho em là chuyện nên làm. Nếu không đủ thì cứ hỏi anh nhé, em có tiền tiêu mà. Trên người em có. Lâm Thư Vinh mỉm cười. Phải nói là, có người hào phóng với mình như vậy. Quả thực tâm trạng rất tốt. Hơn nữa hầu hết phụ nữ đều sẽ thấy rất rung động. Tiền của em là của em. Còn đây là anh cho. Không giống nhau đâu, Đoàn trưởng Thẩm. Anh đây là đã xác định chọn em không đổi rồi sao? Hào phóng như vậy, không sợ em tiêu hết tiền rồi lật lọng sao? Anh thấy em rất tốt. Nếu em không muốn ly hôn, hai ta cứ thế cùng chung sống, anh sẽ đối xử tốt với em. Lâm Thư Vinh nghe những lời của Thẩm Kim Hàn, cúi đầu trầm tư suy nghĩ. Lúc này chấp nhận Thẩm Kim Hàn là lựa chọn tốt nhất. Bởi vì một khi ly hôn, không chỉ gia đình đau lòng, mà tôi cũng có thêm một tờ giấy ly hôn. Quan trọng nhất là điều kiện của đối phương cũng không hề tệ. Người nhà làm cán bộ ở sảnh chính quyền kinh thị. Anh ấy cũng là một đoàn trưởng. Tương lai tiền đồ vô lượng. Theo lý mà nói thì mình có thể nhắm mắt chấp nhận rồi. Còn kén chọn gì nữa chứ? Được rồi, dù sao cũng đã đăng ký kết hôn rồi. Chúng ta cứ thử chung sống xem sao. Được. Không còn sớm nữa. Nghỉ ngơi sớm đi. Sáng mai anh gọi em dậy. Được, vậy đi. Sau khi Lâm Thư Vinh về phòng, đầu óc cô vẫn còn chút rối bời. Nhưng rồi cô cũng thiếp đi lúc nào không hay. Thời gian nhanh chóng trôi qua đến ngày hôm sau. Em gái Thư Vinh, vất vả cho em quá. Đợi nhiệm vụ hoàn thành, tôi sẽ xin tổ chức khen thưởng cho em. Vậy thì quyết định thế nhé. Em chờ phần thưởng của tổ chức đấy. Đó là điều chắc chắn rồi. Chúng tôi chờ em quay về. Chỉ tiếc là lần này Tiểu Thẩm có nhiệm vụ khác, không thể đi cùng em được. Nhưng bên này tôi đã cử những người giỏi đi theo rồi. Đừng lo sẽ gặp nguy hiểm. Vâng, đoàn trưởng Thẩm bận việc của anh ấy. Một mình em là được rồi. Vậy được, mọi người xuất phát đi. Hôm nay đi máy bay, một ngày là có thể đến kinh thị. Người ở bên đó sẽ sắp xếp chỗ ở. Yên tâm đi, chiếc xe nổ máy rồi lăn bánh về phía trước. Nhóm người lữ đoàn trưởng vẫn đứng yên tại chỗ, nhìn theo bóng xe mất hút. Lúc này mới thong thả quay về. Tốt lắm. Cô gái này được đấy. Đúng là một nhân tài. Hai đứa bây giờ không còn đòi ly hôn nữa chứ? Không ạ, chúng cháu định sẽ sống với nhau thật tốt. Thế thì tốt quá rồi. Một người là sinh viên đại học có năng lực, một người là sĩ quan quân đội tài giỏi. Tuy thói quen sinh hoạt có chút khác biệt, nhưng nói gì thì nói, luôn có thể dung hòa được mà, đúng không? Hai bên nhường nhịn nhau một chút, cuộc sống nhất định sẽ tốt đẹp thôi. Tôi thấy Lâm Thư Vinh rất được đấy. Bà xem, cô ấy rõ ràng là học y, nhưng những mặt khác đều rất xuất sắc. Tiếng Anh giỏi, trông lại điềm đạm. Mới 20 tuổi mà làm việc còn đáng tin hơn nhiều người. Lữ đoàn trưởng chẳng hề để tâm việc cô gái này thuê người chăm sóc hay làm việc nhà. Khi một người có quá nhiều ưu điểm, thì những chuyện nhỏ nhặt đó cũng chẳng đáng là bao. 10 giờ tối, Lâm Thư Vinh đã thuận lợi đến kinh thị. Cô Lâm, lần này đa tạ cô quá. Chúng tôi đã sắp xếp xong chỗ ở rồi. Đưa đứa trẻ đến khách sạn hội ngộ với người nhà trước. Sau đó cô cũng ở lại khách sạn đó luôn nhé. Được. Nghe theo sự sắp xếp của các anh, rất nhanh, xe đã đến một khách sạn cao cấp. Cha của đứa trẻ là Ba Dân cùng Lâm Thư Vinh tìm hiểu qua tình hình, hỏi về lúc bị bắt tới biên phòng, tình hình và những gì đứa trẻ đã trải qua. Những cán bộ quân đội đứng cách đó không xa đều là những nhân vật lớn được cử đến để giải quyết việc này. Thấy Lâm Thư Vinh điềm tĩnh giao tiếp với Ba Dân, họ lại thấy hứng thú. Cô gái này là ai vậy? Nghe điện thoại từ phía biên phòng báo lại, hình như là vợ của một đoàn trưởng. Không ngờ lại có năng lực như vậy. Cô gái này tên gì tôi không biết, nhưng tôi thấy đây là một mầm non tốt. Hỏi thăm xem là vợ nhà ai nào. Cuối cùng, bà Dân và đứa trẻ được lính hộ tống, đưa đến một nơi khác. Một người đàn ông trung niên, trông rất hiền từ đi tới. Cô bé, khá đấy chứ? Cháu học đại học ở đâu vậy? Nghe nói cháu là vợ của một đoàn trưởng ở biên phòng. Người nhà ai, biết đâu ta lại quen đấy. Chào ông, cháu học y ạ. Ngay tại học viện y của Đại học Kinh thị chúng ta. Cháu cũng mới tốt nghiệp không lâu. Chồng cháu họ Thẩm, là đoàn trưởng bộ đội đóng quân tại biên phòng. Đốc sát trưởng, Tần Chấn ngẩn người, hóa ra là vợ của thằng nhóc Thẩm Kim Hàn. Lâm Thư Vinh hơi kinh ngạc. Xem ra địa vị của nhà họ Thẩm ở Kinh thị không hề nhỏ. Vẻ mặt của những người này dường như đều quen biết Thẩm Kim Hàn.
Vâng, chồng cháu là Thẩm Kim Hàn ạ. Không phải nghe nói thằng nhóc đó vì nghe lời ông cụ nhà nó mà cưới một cô gái nông thôn sao? Hình như không phải là sinh viên đại học mà. Cháu đúng là cô gái nông thôn thật. Nhưng chuyện này có chút phức tạp. Có lẽ sau này chú hỏi người lớn nhà họ Thẩm thì sẽ rõ ạ. Cháu cũng không tiện nói lắm. Mình còn chưa gặp gia đình chồng tương lai nữa. Hay là tìm lý do trốn trước đi. Được rồi, nếu cô bé đã thấy không tiện nói thì để lúc khác tôi hỏi lão Thẩm. Nhà có con dâu ưu tú thế này, sao lại cứ giấu kỹ thế chứ? Đúng rồi, cháu định về bên nhà lão Thẩm ở à? Bác cũng đang tiện đường đây. Làm gì có đạo lý đi gặp bố mẹ chồng một thân một mình chứ? Không phải nên đợi Thẩm Kim Hàn cùng đi sao? Hơn nữa thế này cũng nhanh quá rồi. Lâm Thư Vinh cảm thấy có chút căng thẳng, chỉ đành tùy tiện tìm một cái cớ. Thưa thanh tra trưởng, lần này cháu đến đây là vì giáo sư ở trường có việc tìm cháu. Ngày mai cháu còn phải đến trường một chuyến. Ở kinh thì chắc là cháu sẽ hơi bận rộn. Sau này cháu và anh Thẩm Kim Hàn sẽ đích thân về nhà bái phỏng ạ. Cứ gọi bác là chú Tần là được rồi. Tiểu Thẩm cũng toàn gọi như vậy. Vậy được rồi, giờ cũng muộn rồi. Vừa hay chỗ ở đã sắp xếp cho cháu. Nằm ngay trong khách sạn này. Vươn ngàn dặm xa xôi đến đây cũng vất vả rồi. Cháu nghỉ ngơi trước đi. Vâng, chú Tần. Vậy cháu xin phép đi nghỉ trước đây ạ. Lâm Thư Vinh trở về phòng khách sạn. Cô nhìn ngó xung quanh. Có thể thấy nơi này rất cao cấp. Nhưng vì ngồi xe mệt mỏi cả ngày, cô tắm rửa xong là lăn ra ngủ thiếp đi. Tập trước kể rằng, trên đường cô gái hộ tống đứa trẻ về kinh thị, tình cờ gặp được người quen của chồng. Lúc này mới biết ra thế của chồng vô cùng đáng gờm. Tiếp tập trước, ngày hôm sau, các cán bộ của Tân Thị đang tổ chức cuộc họp định kỳ. 12 giờ trưa cuộc họp kết thúc. Mọi người lần lượt bước ra khỏi phòng họp. Vừa đi ra ngoài vừa trò chuyện. Lão Thẩm, con dâu nhà ông giỏi thật đấy. Hôm qua lúc chúng ta tiếp đón ba dân, cuộc đối thoại giữa con dâu ông và ba dân, tiếng Anh nói chuẩn y như nhà ngoại giao vậy. Thẩm Kỳ nghe xong không khỏi ngẩn người. Con dâu gì cơ? Còn có thể là con dâu nào nữa? Chẳng phải ông chỉ có một trai một gái sao? Thì là vợ của Thẩm Kim Hàn, con trai ông đó. Hôm qua chúng tôi đều nhìn thấy cả rồi. Con bé đó trông xinh xắn lắm. Đối mặt với sự việc chẳng hề nao núng, giao tiếp với ba dân vô cùng thuần thục. Cứ như thể bình thường hay tán gẫu với bạn bè quốc tế vậy. Điềm tĩnh cực kỳ. Con dâu tôi, con bé đang ở kinh thị sao? Hôm qua tôi có nói chuyện với con bé vài câu. Cảm thấy có chút kỳ lạ. Cứ như là không thân thiết với các ông lắm vậy. Chuyện này là sao? Sao con dâu về rồi mà không ở nhà, mà lại cứ nhất quyết ở khách sạn? Thẩm Kỳ bất lực thở dài, đem mọi ngành mọi chuyện kể lại từ đầu đến cuối. 10 mấy phút sau, tôi đã bảo mà, cô gái tôi gặp hôm qua không giống lắm với những gì các ông mô tả trước đây. Hóa ra là chính gia đình các ông, còn chưa nắm rõ tình hình nữa. Lão Thẩm này, cô bé đó tên Lâm Thư Vinh đúng không? Tuổi đời còn trẻ, nhưng làm việc rất điềm đạm. Đúng là một mầm non tốt hiếm có. Các ông phải đối xử tốt với con bé đấy. Cái đó còn cần ông phải nói sao? Cả nhà tôi đều rất hài lòng với con bé này. Tuy rằng vẫn chưa gặp mặt, nhưng đều đã đi nghe ngóng rồi. Phẩm hạnh của đứa trẻ này, tính cách và năng lực đều không có gì để chê cả. Vừa mới học xong, Thẩm Kỳ vội vàng trở về nhà nói, con dâu tôi đang ở kinh thị. Vậy chúng ta chẳng phải nên mau chóng đón con bé về sao? Tôi cũng muốn lắm chứ. Hôm nay tôi đã phái Tiểu Trần qua đó xem thử rồi. Người ta đã trả phòng từ sáng sớm, cũng chẳng biết đã đi đâu. Chúng ta lại không có địa chỉ của con bé, hoàn toàn không liên lạc được nữa rồi. Gấp cái gì, đừng để làm con bé hoảng sợ. Lần đầu gặp bố mẹ chồng, con bé lại đi đến đây một mình, chắc chắn là sẽ thấy ngại ngùng lắm. Để lát nữa bảo Tiểu Hàn đưa con bé về, để chính thức gặp mặt một lần. Ba à, sao con không vội cho được chứ? Người ta 26 tuổi con cái đã chạy nhảy khắp sân rồi. Chuyện hôn sự của Hàn Hàn nhà mình vẫn chưa có nơi có trốn. Lúc trước ông cụ chẳng màng đến sự phản đối của chúng ta, cứ nhất quyết bắt nó cưới một cô gái nông thôn. Có biết bao nhiêu cô gái giỏi giang, con đã nhắm được mấy người rồi đấy. Nhưng trước khi ông cụ mất, cứ phải tận mắt thấy Thẩm Kim Hàn nộp xong báo cáo kết hôn thì mới chịu ra đi. Bà có vội cũng chẳng ích gì đâu. Tôi cũng đang sốt ruột đây, muốn xem con dâu của mình rốt cuộc trông như thế nào. Lúc trước xem ảnh cũng chẳng nhìn kỹ được, cứ mờ mờ ảo ảo, lại còn là một bức ảnh chụp chung. Tần Trần nói con bé đó đến trường tìm giáo sư rồi. Hôm nay tôi sẽ đến trường đại học dạo một vòng.
xem có may mắn gặp được con bé không. Mẹ Thẩm nói xong, không đợi người nhà kịp phản ứng đã vội vàng chạy vào phòng, định chọn một bộ quần áo tươm tất để đi gặp con dâu. Ở phía bên kia, Lâm Thư Vinh hoàn toàn không hay biết gì, đang thong thả nhâm nhi tách cà phê. An đại tiểu thư ơi, cuộc sống của cậu đúng là sướng như tiên vậy. Tớ vừa mới đến đã chẳng muốn đi nữa rồi. Không nỡ đi thì ở lại đây luôn đi. Tiện thể căn biệt thự lớn thế này cũng chẳng có ai bầu bạn với tớ. Tớ cũng muốn ở lại căn biệt thự lớn này với cậu lắm. Suốt ngày đối diện với đống tiền lạnh lẽo trong két sắt. Nhưng mà không được rồi. Tớ kết hôn rồi, còn phải về bồi đắp tình cảm với chồng nữa. An đại nghe xong, kinh ngạc đến mức trợn tròn cả mắt, vẻ mặt đầy sự khó tin. Cái gì? Cậu nói cái gì cơ? Cây cải xinh đẹp của bà đây bị con lợn nào uốn mất rồi. Việc mình bị ép kết hôn 2 năm trước, Lâm Thư Vinh chưa từng kể với ai cả. Cô đành chậm rãi giải thích về trải nghiệm này. Thật ra thì làm vợ quân nhân cũng khá tốt. Hơn nữa cậu cũng nói rồi đó, người họ Thẩm kia trông cũng rất điển trai, lại có tinh thần trách nhiệm, gia đình lại còn làm quan nữa. Điều kiện tốt thật đấy. Có dịp hãy hẹn anh ấy ra ngoài ăn một bữa cơm đi. Chuyện đó là tất nhiên rồi. Đợi khi nào anh ấy đến kinh thị, tớ sẽ dẫn anh ấy tới chém cậu một bữa ra trò. Sao lại là tớ mời khách chứ? Chẳng phải nên là đối tượng của cậu mời sao? Anh ấy mà mời cậu ăn một bữa, không khéo cậu ăn cho người ta nghèo luôn mất. Người ta mỗi tháng chỉ có 150 đồng tiền phụ cấp, mà cậu ăn một bữa đã tốn 500-600 đồng rồi, lại còn cứ đòi đi nhà hàng Tây cao cấp nữa. Thế thì thôi bỏ đi, vẫn là để tớ mời vậy. Đúng rồi, tốt nghiệp rồi sao cậu không tìm việc làm đi? Dù sao cũng là sinh viên ngành y mà. Không định ra ngoài trải nghiệm cuộc sống xã hội chút nào sao? Linh mới vừa tốt nghiệp vốn dĩ chẳng đáng bao nhiêu tiền. Tớ có hỏi qua rồi, tiền lương 1 tháng chỉ có 40 đồng. Tớ không đi đâu. Tớ chỉ học đại cho có cái bằng tốt nghiệp thôi. Không có việc gì thì cứ ở nhà nằm cho sướng. Tuy có hơi buồn chán một chút, nhưng được cái tự do. Được rồi, nằm nhà cũng tốt. Mỹ phẩm dưỡng da của tớ bán hết chưa? Tranh thủ thời gian này, tớ có thể làm thêm một lô nữa ở biệt thự của cậu không? Hết rồi. Tớ đang tính hay là chúng ta mở một xưởng mỹ phẩm đi. Tớ bỏ vốn, cậu đưa công thức. Chủ yếu nhắm vào phân khúc khách hàng cao cấp, thế sao? Cậu phụ trách nghiên cứu sản phẩm mới, còn tớ phụ trách mảng sản xuất. Thuê nhân viên về đào tạo rồi làm việc. Lợi nhuận thì chia theo tỷ lệ. Đông y của cậu giỏi như vậy, mỹ phẩm đông y hiệu quả chắc chắn sẽ rất tốt. Cậu nói nghiêm túc đấy chứ? Tất nhiên là phải nghiêm túc rồi. Nhà tớ vốn là dân kinh doanh mà. Tớ cực kỳ nhạy bén với tiền bạc. Thời buổi bây giờ, kinh tế đang dần phát triển đi lên. Xã hội tương lai chắc chắn sẽ ngày càng phồn vinh thịnh vượng. Điều kiện tốt rồi, nhu cầu tự nhiên cũng sẽ cao lên. Thư à, cậu nên suy nghĩ cho kỹ. Nếu cậu cứ đi làm thuê thì cả đời này cũng không kiếm được món tiền lớn đâu. Cứ nhận mấy đồng lương chất đó thì chẳng bao giờ ngóc đầu lên nổi đâu. Bây giờ đang có cơ hội tốt thế này, hai đứa mình chẳng lẽ không cùng hợp tác làm ăn sao? Hơn nữa anh trai mình có nhiều mối quan hệ. Chúng ta cứ thử xem sao đã. Dù sao mình cũng có nhiều tiền, lỗ thì mình chịu, lời thì chia đôi cho hai đứa mình. Đại tiểu thư à, mình cầu còn không được đây. Mình cũng đang có khối ý tưởng đây này. Như là mặt nạ, mỹ phẩm chăm sóc da, nước hoa hồng, sữa dưỡng, tinh chất, mấy cái đó mình đều có ý tưởng cả. Nhưng mà nếu chúng ta mở xưởng, chẳng phải còn phải đăng ký kinh doanh, tìm mặt bằng, còn phải làm tốt công tác bảo mật cho nhân viên nữa. Công thức của chúng ta không được để lộ ra ngoài đâu. Thế nên nhân viên phải chia thành các bộ phận khác nhau, mỗi bộ phận phụ trách một quy trình riêng. Cứ như vậy, sau khi Lâm Thư Vinh và An Đại trò chuyện suốt 2 tiếng đồng hồ, hai người họ đã tâm đầu ý hợp, quyết định cùng nhau làm ăn. Tập trước đã kể, Lâm Thư Vinh và An Đại đã trò chuyện vui vẻ suốt 2 tiếng đồng hồ. Cuối cùng đã tâm đầu ý hợp, quyết định cùng nhau bắt đầu con đường kinh doanh. Tiếp nối tập trước, trong 4 ngày Lâm Thư Vinh đến kinh thị, ngoài việc cùng cô bạn thân An Đại ăn uống vui chơi, còn đi cùng cô ấy đi khảo sát nhà xưởng. Thư Vinh à, trước đây cậu từng làm việc ở tiệm thuốc đông y mấy năm, lại còn học qua vật lý trị liệu đông y, có thể giúp mình một việc không? Đến nhà khách hàng làm dịch vụ tại nhà một chuyến nhé. Lâm Thư Vinh có chút kinh ngạc. Bình thường người bạn tốt này sẽ không để cô phải làm những việc tốn công vô ích, mà không có lợi lộc gì đâu. Hôm nay sao tự nhiên lại bảo mình qua đó giúp đỡ? Khu vực đó là khu nhà quân đội. Những người sống ở đó đều là quan chức quân chính cao cấp. Cậu cũng biết đấy, nhà mình làm ăn nếu có được một chỗ dựa, sau này làm việc gì cũng sẽ thuận tiện hơn nhiều. Anh trai mình muốn mình đi tiếp xúc với một sĩ quan, tên là Bác Chu, nhưng mình vốn dĩ chẳng quen biết ông ấy. Lâm Thư Vinh mấy ngày nay nghe An Tuấn giật bóng gió, liền đoán được anh ta muốn tác hợp cho An Đại xem mắt. Giờ thì đã hiểu rõ nguyên do rồi.
Không nén được mà hỏi, vậy nên tôi sẽ đến nhà đối tượng xem mắt của cậu để làm dịch vụ vật lý trị liệu cho người nhà anh ta. Sẵn tiện giúp cậu thăm dò tình hình luôn sao? Cậu nghe mình từ từ nói nè. Lúc trước khi cậu làm thêm ở tiệm y học cổ truyền, mình thường xuyên đến tìm cậu, nên có quen biết vài nhân viên cũ. Mình nảy ra một ý, bỏ ra 10 đồng nhờ chị Ngô sắp xếp cho cậu qua đó. Đối tượng cậu phục vụ lần này chính là chị dâu của bác Chu. Cậu cứ nhân tiện giúp mình dò xét một chút. Nếu không mình cứ lờ tờ mờ đi xem mắt thì ngại lắm. Hơn nữa, nghe nói bên kia cũng hơi coi thường người làm kinh doanh như chúng mình. Nhưng người nhà mình lại cứ ép mình phải tiếp xúc với chị dâu bác Chu. Cũng có thể hiểu được. Chị dâu này gả vào nhà họ Chu, chắc chắn nắm rõ tình hình nhà họ Chu như lòng bàn tay. Nếu nhà họ Chu không tốt, lúc nói chuyện phiếm với mình bà ấy chắc chắn sẽ phàn nàn. Nếu người bạn tốt này đã mở lời, thì mình đành miễn cưỡng đi thám thính tình hình giúp cậu vậy. May mà có cậu ở đây. Nếu không mình cũng chẳng biết nhờ ai thăm dò. Người khác thì mình không tin, nhưng đúng là chỉ có cậu mới đáng tin cậy thôi. Khi nào thì mình qua đó? Sáng mai 10 giờ là được. Ở một diễn biến khác, Thẩm Kim Hàn đáp chuyến bay đêm từ khu quân sự biên giới trở về nhà họ Thẩm ở Kinh Thị. Hàm Hàm, con về đúng lúc lắm. Nghe nói con dâu chúng ta cũng đang ở Kinh Thị đấy. Con mau liên lạc với con bé đi, dẫn về đây cho mẹ xem mặt nào. Mẹ à, con không biết làm sao để liên lạc với cô ấy. Hơn nữa con và cô ấy cũng không thân thiết lắm. Con chẳng biết cô ấy ở đâu nữa. Cái thằng bé này, con có thể có ích một chút không hả? Đã mấy ngày trôi qua rồi. Không biết con bé đã rời khỏi Kinh Thị chưa nữa. Đúng lúc này, một giọng nói ngạc nhiên truyền đến. Tiểu Hàn, em về rồi à? Về sao không báo một tiếng? Nếu không phải chị dậy uống nước, thì cũng không biết em đang ở dưới lầu nữa. Người đang nói chính là chị gái của Thẩm Kim Hàn, Thẩm Ngọc, 29 tuổi. Em vừa mới về đến nhà. Sao chị lại ở nhà thế? Chẳng phải là vì chuyện của nhà họ Chu sao? Chị của em gả sang đó 5 năm rồi, mãi mà chẳng có con. Những kiểm tra cần thiết đều đã làm hết rồi. Sức khỏe cơ bản là không có vấn đề gì. Nhưng bà mẹ chồng đó cứ vô lý gây sự, cứ nhất quyết nói là cơ thể chị có bệnh. Thẩm Kim Hàn quanh năm ở bên ngoài, đối với những chuyện trong nhà này không hiểu rõ lắm. Lúc trước khi chị và anh rể họ Chu ở bên nhau, anh ấy đã thấy anh ta không vừa mắt rồi. Đã sớm nói là nhà họ Chu không đáng tin. Bây giờ đến con cũng không sinh được. Chị à, hay là chị ly hôn đi. Không được, nếu chị ly hôn sẽ ảnh hưởng không tốt đến gia đình. Thì có thể có ảnh hưởng không tốt gì chứ. Chị cũng đâu có phạm lỗi gì. Tiểu Ngọc, em trai con nói không sai đâu. Con mới có 29 tuổi, không thể cứ mãi chịu uất ức như vậy được. Tên họ Chu đó là kẻ hiếu thảo mù quáng, quá nghe lời mẹ nó nên đã để con phải chịu không ít tủ nhục. Ly hôn thì ly hôn, con gái nhà họ Thẩm chúng ta việc gì phải chịu cơn giận này. Người nhà họ Chu đó ăn nói không kiêng nể gì. Nếu mà ly hôn, chắc chắn họ sẽ rêu rao khắp nơi rằng con không thể sinh đẻ, cơ thể có vấn đề. Mọi người không cần bận tâm đâu. Chuyện này để con cân nhắc thêm đã. Hơn nữa bây giờ là thời đại nào rồi. Thật sự sống không nổi thì ly hôn. Em chỉ lo sẽ ảnh hưởng không tốt đến gia đình thôi, chứ chuyện khác thì không sợ. Ngày hôm sau, Lâm Thư Vinh lái xe của cô bạn thân đi thẳng về phía khu nhà gia đình quân nhân. Chào bác ạ. Cháu là bác sĩ đến đây để làm vật lý trị liệu đông y cho chị Ngọc. Hóa ra là vậy, hôm qua Tiểu Ngọc cũng nói là cơ thể mệt mỏi, nên đã hẹn làm vật lý trị liệu. Phòng của con bé ở tầng 3. Cô cứ trực tiếp lên đó là được. Lâm Thư Vinh cầm hộp y tế đi lên tầng 3. Sau khi thấy Lâm Thư Vinh lên lầu, người phụ nữ trung niên đó quay trở về phòng ngủ. Ông Thẩm, con trai đâu rồi? Sáng sớm đã không thấy nó đâu cả. Tôi thấy nó ra ngoài chạy bộ rồi. Tôi nghe thấy có tiếng động khác, có khách đến à? Là Tiểu Ngọc, cô ấy cảm thấy mệt mỏi nên đã đặt lịch một bác sĩ ở bệnh viện trung y tư nhân đến nhà làm vật lý trị liệu. Đó là do thiếu rèn luyện thôi. Vận động nhiều hơn thì cơ thể sẽ khỏe lại ngay. Bình thường Tiểu Ngọc đã có đủ chuyện phiền lòng rồi. Ông đừng cứ ép con bé phải giống ông và Tiểu Hàn ra ngoài vận động nữa. Hẹn bác sĩ trị liệu đến nhà cũng tốt, có thể giúp thư giãn đầu óc. Thẩm Kỳ không nói gì thêm, tiếp tục đọc tờ báo trên tay. Tầng 3, Lâm Thư Vinh đã bắt đầu làm trị liệu cho khách hàng. Lần trị liệu này chủ yếu tập trung vào vùng eo, bao gồm châm cứu bằng ngải và xoa bóp huyệt đạo bằng dầu thảo dược. Cô là người mới đúng không? Trông cô khá lạ mặt đấy. Lúc còn học đại học cháu đã làm việc ở tiệm trung y rồi. Đã được 3 năm rồi ạ. Đừng nhìn cháu trẻ thế này. Kinh nghiệm của cháu phong phú lắm đó. Xem ra lúc tôi đến tiệm trung y đã không gặp được cô. Kỹ thuật của cô rất chuyên nghiệp. Cô tên là gì vậy? Lần sau tôi sẽ đặt lịch theo tên cô. Chị cứ gọi cháu là Thư Thư là được ạ. Mọi người ở tiệm trung y đều gọi cháu như vậy.
Lần sau có lẽ chị không đặt được lịch của cháu nữa đâu. Lần này cháu về không ở lại lâu. Một thời gian nữa lại phải đi rồi. Tiệm trung y của các cô còn sợ nhân viên đi công tác sao? Dạ không phải đâu ạ. Cháu đã nghỉ việc ở tiệm đó sau khi tốt nghiệp đại học rồi. Chẳng qua là cháu mới về nên ghé qua tiệm chơi một chút. Hôm nay vốn dĩ bác sĩ đến làm trị liệu, cho chị có việc bận đột xuất, nên mới nhờ cháu đến làm thay. Hóa ra là vậy, tôi còn đang nghĩ kỹ thuật của cô tốt thế này. Lần sau lại muốn hẹn cô tiếp. Lâm Thư Vinh không hề quên mục đích chuyến đi này của mình. Dù sao làm trị liệu cũng mất 2 tiếng đồng hồ. Đây chính là thời điểm tốt để dò hỏi tin tức. Chị ơi, cháu thấy chị có vẻ hơi mệt mỏi, giống như đang có chuyện phiền lòng. Sắc mặt cũng không được tốt lắm. Bình thường chắc chị phải suy nghĩ quá nhiều. Chị nên nghỉ ngơi nhiều hơn, ăn thêm một số món bồi bổ khí huyết và giữ cho tâm trạng thoải mái hơn. Các em học trung y, cái này cũng nhìn ra được sao? Chị đúng là hơi mệt. Tâm mệt mỏi thì nghỉ ngơi cũng không ngon giấc. Chị à, gia cảnh như chị người khác muốn cũng chẳng được. Còn chuyện gì có thể khiến chị mệt mỏi được chứ? Tập trước kể rằng cô gái đã đi giúp bạn thân thăm dò tình hình đối tượng xem mắt. Vạn vạn không ngờ tới, lại vô tình va vào đúng nhà chồng mình. Tiếp tập trước, em gái à, em còn trẻ lắm, chưa hiểu được nỗi phiền muộn của đàn bà đâu. Chị nói cho em nghe, sau này nếu em có gả đi thì phải mở to mắt mà nhìn. Có những gia đình nhìn bên ngoài thì vẻ vang hào nhoáng, nhưng chỉ mình mới biết ngày tháng trôi qua tồi tệ thế nào. Có vẻ như cuộc sống hôn nhân của người chị này thực sự không được suôn sẻ cho lắm. Người với người ở cạnh nhau làm sao mà thập toàn thập mỹ được, đều phải bao dung lẫn nhau. Hôn nhân cũng vậy thôi. Chị à, không phải chị cãi nhau với anh rể đấy chứ? Vợ chồng lục đục nhỏ là chuyện bình thường mà. Em không hiểu đâu, chồng chị cái gì cũng nghe lời mẹ chồng, chẳng có chút chính kiến nào cả. Mẹ chồng chị lại là một nhân vật lợi hại. Bề ngoài nói năng với người ta thì khách sáo, nhã nhặn, thực chất trong lời nói đều là đang đào hố bẫy chị. Chị thật sự là có khổ mà chẳng nói nên lời. Chẳng trách người chị này trông chẳng có chút tinh thần nào, toát ra một vẻ u sầu thoang thoảng. Đoán chừng trong lòng tích tụ quá nhiều chuyện phiền muộn rồi. Không chỉ chồng chị, cả nhà đều nghe lời mẹ chồng. Đi đâu, ăn gì, kết bạn với ai mẹ chồng chị cũng muốn can thiệp. Cũng chẳng biết bà già đó lấy đâu ra mà làm năng lượng thế. Quản chuyện rộng như vậy. Thật ra hôn nhân của ai cũng có những chuyện vặt vãnh, lông gà vỏ tỏi. Những cái khác chị đều có thể nhẫn nhịn, lục đục nhỏ cũng không ảnh hưởng nhiều đến tình cảm. Nhưng bà mẹ chồng này, chị một chút cũng không muốn sống chung. Quan hệ mẹ chồng nàng dâu từ xưa đến nay vẫn luôn là một bài toán khó. Lâm Thư Vinh thực ra trong lòng muốn khuyên Thẩm Ngọc ly hôn, nhưng người ở thời đại này vẫn còn rất nhạy cảm với hai chữ ly hôn, không thể tùy tiện nói ra được. Nếu như có thể dọn ra ngoài ở, nói không chừng tình hình sẽ tốt hơn một chút. Tôi cũng muốn dọn ra ngoài lắm chứ, nhưng chồng tôi lại nghe lời mẹ chồng nhất. Muốn dọn ra ngoài ở riêng thì căn bản là không thể nào. Điều kiện nhà ngoại của chị Ngự ưu việt như vậy, lại còn là một người phụ nữ xuất thân từ gia đình quan chức cấp cao. Không ngờ cũng vì hôn nhân mà rơi vào cảnh ngộ thế này. Quả nhiên đối với phụ nữ, hôn nhân giống như là lần đầu thai thứ hai vậy. Một khi đã chọn sai, thực sự sẽ ảnh hưởng cả đời. Em là sinh viên đại học, em có cái nhìn thế nào về việc ly hôn không? Chị Ngự hỏi tôi như vậy, thật sự khiến tôi hơi khó trả lời. Suy nghĩ của em có lẽ không giống với mọi người lắm. Không giống thế nào? Em thấy là đời người này, thời thanh xuân cũng chỉ có mấy chục năm ngắn ngủi thôi. Vẫn nên chọn một cách sống khiến bản thân cảm thấy thoải mái thì mới tốt. Những người sợ ly hôn là do họ lo lắng quá nhiều, cuối cùng lại tự nhốt mình trong nghịch cảnh. Nếu là em sẽ không quá để tâm đến ánh mắt của người khác đâu. Cứ sống sao cho mình thấy vui vẻ thôi. Em đó, dù sao thì vẫn còn trẻ, ai mà chẳng muốn sống một đời vui vẻ chứ. Nhưng con người sống trên đời luôn có đủ thứ chuyện phải lo toan. Nhưng mà nói chuyện với người trẻ như em, tâm hồn chị cũng thấy trẻ ra không ít đấy. Đúng lúc này, tiếng gõ cửa vang lên nhẹ nhẹ. Người bước vào chính là mẹ Thẩm. Tiểu Ngự à, đã 2 tiếng trôi qua rồi, vẫn chưa xong sao? Chuẩn bị ăn cơm thôi. Xong rồi ạ. Vất vả cho cháu rồi, ở lại cùng ăn bữa cơm nhé. Cháu cũng rất muốn ăn trực một bữa ở nhà chị Ngự, nhưng thời gian thật sự không cho phép ạ. Cháu còn có việc khác phải bận, đang vội quay về ngay ạ. Lần sau nếu có cơ hội cháu nhất định sẽ ở lại ăn cơm. Đã 12 giờ rồi còn đi bận việc gì nữa? Phòng khám đông y của các cháu cũng phải để bác sĩ nghỉ ngơi chứ. Đừng khách sáo, vừa hay trưa nay nấu nhiều đồ ăn, cứ ở lại ăn một chút đi. Cảm ơn gì ạ.
Cháu thật sự không phải khách sáo đâu ạ. Cháu và chị nói chuyện rất hợp nhau. Cháu cũng muốn ở lại nói chuyện thêm một lát. Nhưng cháu thật sự bận việc quá ạ. Nếu đến muộn thì khó ăn nói với những khách hàng khác lắm ạ. Lời đã nói đến mức này rồi. Thẩm Ngọc và mẹ Thẩm cũng không tiện cố ép ở lại nữa. Vậy được rồi, cháu cứ dọn dẹp ở đây nhé. Bác và chị xuống lầu trước đây. Dạ vâng ạ. Chị đừng lo cho em. Em dọn xong sẽ xuống lầu ngay. Nói xong mẹ Thẩm và Thẩm Ngọc cùng nhau xuống lầu. Hàn, nhưng món này đều là mẹ đặc biệt làm cho con đấy. Toàn là những món con thích ăn thôi. Đúng lúc bố con 2 ngày nay đang nghỉ phép. Tối nay để bố con vào bếp. Ông ấy nấu ăn ngon lắm. Không gọi cô bác sĩ trị liệu đó ở lại ăn cơm sao à? Có gọi rồi, cô ấy vẫn đang dọn đồ trên lầu. Nói là còn khách hàng nên phải về gấp. Nhưng mà phải công nhận, cô gái đó trông xinh xắn rạng rỡ lắm. Nhìn qua là thấy ngoan hiền, rất có khí chất. Mẹ chưa từng thấy cô gái nào xinh đẹp như thế. Con cũng thấy vậy. Nói năng nhẹ nhàng lại còn rất lễ phép. Đúng rồi, cô ấy với vợ của Tiểu Hàn. Con là sinh viên đại học cùng khóa đấy. Biết đâu hai đứa lại quen nhau. Cái đứa này, sao vừa nãy ở trên lầu không nói? Đợi cô ấy xuống mẹ sẽ hỏi thử. Lúc này, Lâm Thư Vinh đã dọn dẹp xong đang đi xuống lầu. Chị, bác ơi, cháu xin phép ra về trước ạ. Mọi người cứ thong thả dùng bữa ạ. Nghe thấy tiếng nói Thẩm Kim Hàn lập tức sững sờ. Cứ ngỡ là mình nghe nhầm, cái đứa này. Thật sự không ở lại ăn cơm sao? Cơm nước nấu xong cả rồi. Ăn một bữa cơm cũng không tốn bao nhiêu thời gian đâu. Dạ thôi không cần đâu ạ. Cháu cảm ơn bác. Cháu thực sự đang vội phải đi trước đây ạ. Lần sau có dịp cháu nhất định sẽ ở lại. Lúc này Thẩm Kim Hàn đang ngồi quay lưng về phía Lâm Thư Vinh. Từ từ đứng dậy. Quay người lại nhìn sang. Khoảnh khắc đó, tự như cả thế giới đều mất đi màu sắc. Không phải chứ, mình bị ảo giác rồi sao? Anh, sao anh cũng về kinh thị rồi? Nhiệm vụ hoàn thành rồi. Về kinh thị để bàn giao công việc. Sẵn tiện về nhà thăm người thân. Trên đời lại có chuyện trùng hợp đến thế. Mình tự đến làm dịch vụ vật lý trị liệu. Hóa ra lại chính là nhà họ Thẩm. Càng không ngờ tới, đối tượng xem mắt của bạn thân là bác Chu. Lại là em chồng của chị chồng mình. Thưa cô chú. Chị à, em là Lâm Thư Vinh. Thật không ngờ lần đầu chúng ta gặp mặt lại như thế này. Thật sự xin lỗi. Em không chuẩn bị gì cả. Đến cả quà gặp mặt cũng không mang theo. Chị vừa mới nói với mẹ xong. Em dâu chị học cùng trường với em. Không ngờ hóa ra lại chính là em. Đúng là trùng hợp thật. Nhưng chuyện này là do chúng tôi cân nhắc không chu đáo. Mãi mà không làm rõ chuyện con đang đi học ở kinh thị. Cũng không nghĩ đến việc tìm hiểu hoàn cảnh gia đình con. Thế nên mới gây ra hiểu lầm. Giờ con vẫn còn định ly hôn sao? Không giấu gì mọi người. Lúc đầu con đúng là có ý định ly hôn. Bởi vì lúc đó con thực sự không bằng lòng với cuộc hôn nhân này. Nhưng sau khi đến đó, con thấy đoàn trưởng Thẩm là người rất tốt. Ở bên cạnh anh ấy cảm thấy rất thoải mái. Nên con đã bàn bạc với đoàn trưởng Thẩm một chút. Tạm thời chưa ly hôn vội. Định thử chung sống xem sao. Chuyện này anh ấy chưa nói với mọi người sao? Chưa nói, nửa đêm qua nó mới về tới nơi. Sáng sớm nay lại ra ngoài tập luyện rồi. Người nhà cũng chưa kịp hỏi. Chắc chính nó cũng quên nhắc tới. Vậy thì tốt, không ly hôn là tốt rồi. Tiểu Hàn nhà ta quanh năm ở trong quân ngũ. Không biết cách cư xử với con gái lắm. Nhưng nó là người rất tốt. Con hãy tiếp xúc với nó nhiều hơn. Nếu nó có chỗ nào làm không đúng thì cứ nói với mẹ. Mẹ sẽ dạy bảo nó giúp con. Bà Thẩm hớn hở nhìn Lâm Thư Vinh. Trong lòng thầm nghĩ đến mấy đứa cháu nội bà hằng mong đợi. Có lẽ sắp có tin vui rồi đây. Tập trước đã kể, cô gái lần đầu đến nhà giúp việc. Chẳng ngờ lại vô tình lạc vào nhà chồng. Tiếp tập trước, Thư Vinh à, dường như hiện tại em vẫn chưa định đoạt chuyện công việc nhỉ? Em định ở lại kinh thị làm việc, hay là đến đơn vị quân đội đây? Nếu ở lại kinh thị, với bản lĩnh của em, chúng tôi có thể sắp xếp cho em một vị trí tốt. Vừa mới quyết định chấp nhận cuộc hôn nhân này, chẳng lẽ lại phải bắt đầu yêu xa sao? Ở cái thời đại mà đến QQ hay WeChat cũng không có. Muốn yêu qua mạng cũng chẳng xong. Biết đến bao giờ tình cảm mới mặn nồng đây. Việc làm thì không vội. Tạm thời con muốn nghỉ ngơi một thời gian. Có lẽ sẽ nghỉ vài tháng. Vì con vẫn đang suy nghĩ về một vài kế hoạch tương lai. Câu nói này vừa thốt ra, mọi người ai nấy đều rất tò mò.
Một sinh viên xuất sắc tốt nghiệp trường y. Tốt nghiệp xong không lo tìm việc, mà lại muốn nghỉ ngơi hẳn mấy tháng. Thật sự là chuyện hiếm thấy. Này con có suy nghĩ gì về công việc thì cứ nói ra. Chúng ta giúp được gì nhất định sẽ giúp. Gia đình thế này, không biết họ có chấp nhận chuyện tôi khởi nghiệp không? Dù sao cả nhà đều là cán bộ kỳ cựu, đa số đều theo đuổi sự ổn định, muốn tìm một công việc biên chế nhà nước. Dù sao con cũng học y, nên sau này khả năng cao là sẽ làm việc ở bệnh viện. Chỉ là thời gian này, con có hợp tác với bạn mở một xưởng sản xuất, chủ yếu là về mỹ phẩm và chăm sóc sắc đẹp cho phụ nữ. Còn việc hiện tại chưa muốn vào bệnh viện làm ngay. Lý do lớn nhất là con thực sự cần nghỉ ngơi. Vì thiên phú của con không quá xuất sắc. Suốt thời đại học, để giảm bớt gánh nặng cho gia đình, con luôn học tập cường độ cao và đi làm thêm. Hầu như không lúc nào ngơi tay ngơi chân. Suốt 4 năm, tinh thần con luôn trong trạng thái cực kỳ căng thẳng. Nên sau khi tốt nghiệp, con muốn nghỉ ngơi một thời gian. Không ngờ cô gái này lại khiêm tốn như vậy. Lại tự nhận thiên phú của mình không tốt. Người bạn hợp tác mở xưởng với con có đáng tin không? Không bị lừa đấy chứ, chuyện này kể ra thì dài lắm. Bạn của cháu tên là An Đại. Không biết chị đã nghe qua chưa? An Đại có phải là người làm kinh doanh không? Nhà họ An hình như có người quản lý tên là An Tuấn Giật. Đúng là một gã công tử đào hoa. Lâm Thư Vinh mỉm cười gật đầu. Xem ra danh tiếng của An Tuấn Giật không tốt lắm nhỉ. Cái danh đào hoa đồn đến tận đây luôn rồi. Xem ra chị đẹp, chắc cũng đoán được tại sao hôm nay cháu lại tới rồi. Mẹ, em chồng của chị là Chu bá có một đối tượng xem mắt. Chính là cô gái nhà họ An tên là An Đại. An Đại là bạn của cháu. Dạo này cô ấy bị gia đình giục xem mắt dữ quá, nên muốn nghe ngóng xem nhà họ Chu là người như thế nào. Tình cờ qua các mối quan hệ biết được chị dâu Chu bá. Cũng chính là chị đẹp đây đã đặt dịch vụ tại nhà. Nên An Đại nhờ cháu qua đây thám thính tình hình. Trước đây cháu từng làm thêm ở tiệm y học cổ truyền vài năm, nên mới tạm thay thế người ta để tiếp cận chị. Chủ yếu là muốn tìm hiểu về nhà họ Chu. Xin lỗi chị đẹp nhé. Cháu không ngờ lại là người nhà, hóa ra là vậy. Cũng phải công nhận, mấy cô gái bây giờ thông minh thật đấy. Vậy lát nữa cô về, định nói với bạn mình thế nào? Cháu chắc chắn sẽ nói thật, nhưng cháu sẽ không tiết lộ quyền riêng tư của chị đâu. Điều này chị cứ yên tâm. Nhà họ Chu thì bỏ đi. Cô về bảo bạn đừng có nhảy vào hố lửa đó. Nếu muốn tìm thanh niên tài giỏi nào, cứ bảo cô quen nhiều người lắm. Cô sẽ giới thiệu cho. Mẹ Thẩm hễ nghe nhắc tới nhà họ Chu là tâm trạng tốt cả ngày bay sạch. Đến khi mọi chuyện được giải thích rõ ràng, người nhà họ Thẩm mới thở phào nhẹ nhõm. Không cần tiễn đâu ạ. Cháu qua nhà bạn thu xếp hành lý. Lát nữa cháu tự tới. Cô cho cháu địa chỉ đi. Đến giờ cơm chiều để thằng Hàn lái xe đón cháu. Con gái con đứa còn mang hành lý. Một mình đi lại phiền phức lắm. Cứ sai bảo thằng Hàn là được rồi. Dạ vâng, vậy cô cháu đi trước. Nói xong Lâm Thư Vinh liền lái xe rời đi. Tầng trên, Thẩm Kim Hàn nhìn mẹ mình lúc thì chê cái này, lúc lại chê cái kia. Anh đứng một bên mà không biết phải làm sao. Không phải mẹ nói đâu nhé. Sao lúc trước mẹ không thấy cái phòng này nó trống hua trống hoắc thế nhỉ? Con cũng là người đã lập gia đình, có vợ rồi. Cái tủ này nhỏ quá. Quần áo của đứa nhỏ nhà chú Út còn chẳng đủ chỗ để. Con phải sắm thêm cái bàn trang điểm nữa. Cái phòng này lạnh lẽo quá. Mua ít đồ về mà trang trí cho nó đẹp. Thẩm Kim Hàn nghe xong, vành tai khẽ đỏ lên. Cái gì? Đây là định sắp xếp cho Lâm Thư Vinh ngủ chung phòng với mình sao? Mẹ, con với cô ấy cứ ngủ riêng phòng đi. Đã quyết định không ly hôn nữa rồi. Con chia với phòng cái gì nữa? Người lớn không đẩy thuyền một cái. Tương lai bao giờ mẹ mới có cháu bé đây? Cái thằng này thật là không biết cố gắng. Con đã 26 tuổi rồi, chứ không phải 16 đâu. Đừng có mà đòi tự do với ý kiến riêng. Thẩm Kim Hàn ngơ ngác, bị mẹ mắng một trận mà vẫn không hiểu tại sao. Chỉ đành lặng lặng đứng một bên. Ở phía bên kia, Lâm Thư Vinh đang ngồi trong đình, giải thích cho cô bạn thân nghe. Trùng hợp thế, khách hàng của bà lại chính là mẹ chồng bà à? Đã thấy khách hàng còn là chị chồng nữa chứ. Trên đời này lại có sự trùng hợp cầu huyết thế sao? Đúng vậy, đúng là trùng hợp thế đấy. Hơn nữa nhà họ Chu chẳng ra làm sao cả. Tôi khuyên bà đừng có đi xem mắt nữa. Chuyện riêng bên Thẩm Ngọc tôi không tiện nói, nhưng nói chuyện với cô ấy thì tôi cảm nhận được mẹ chồng cô ấy không phải dạng vừa đâu. Không chỉ ghê gớm,
mà máu kiểm soát còn cực kỳ cao. Chồng với em chồng cô ấy thì lại nhu nhược, nghe mẹ vô điều kiện. Bà mà gả vào đó, tôi đảm bảo bà sẽ khóc cạn nước mắt đấy. Ai thèm gả vào đó chứ? Tôi còn nghe nói nhà họ Chu còn coi thường dân kinh doanh như mình đấy. Chẳng qua là anh trai cứ bắt tôi tìm ai đó làm nhà nước, bảo là sau này còn hỗ trợ được cho gia đình. Bây giờ tôi cũng có chút quen biết. Hay là để tôi nhờ dì Thẩm, để tôi giới thiệu cho bà mấy anh tài trẻ làm bên chính trị nhé. Thôi đi, tôi chưa có thèm nghĩ đến đàn ông đâu. Toàn là ba với anh trai tôi lo xa quá thôi. Tôi còn trẻ chán, cưới xin gì tầm này. Mà này, không phải bà nên gọi là mẹ rồi sao? Sao vẫn còn gọi là gì thế? Tôi chưa quen miệng thôi. Đúng rồi, tôi phải thu dọn đồ đạc đây. Phải tạm biệt căn biệt thự xa hoa này của bà rồi. Phía nhà họ Thẩm bảo tôi qua đó ở. Tôi cũng khó lòng từ chối, phải không? Bà đi rồi tôi biết làm sao đây. Chắc tôi chán đến mức hẹo luôn quá. Bà bận làm đầy nhé. Chúng ta đang ở giai đoạn đầu khởi nghiệp. An tiểu thư, bà chịu khó để tâm vào chút đi. Có kiếm được tiền to hay không là nhờ bà hết đấy. Được rồi, chuyện khai trương cứ để tôi lo. Nhớ đến tìm tôi chơi, mang cả người yêu theo nhé. Để tôi kiểm tra giúp cho. Ok luôn, 5 giờ chiều. Trước cổng biệt thự nhà An Đại, một chiếc xe hơi màu đen xuất hiện đúng giờ. Chính là Thẩm Kim Hàn lái xe nhà đến đón người. Tập trước kể về, cô gái theo lời mời của nhà chồng đã chuyển từ nhà bạn thân sang ở nhà họ Thẩm. Tiếp tục tập trước, vẫn chưa kịp hỏi anh định ở lại kinh thị bao lâu? Khoảng 10 ngày gì đó. Em sẽ cùng anh quay lại đơn vị đúng không? Đương nhiên rồi. Đã nói là sẽ bồi dưỡng tình cảm mà. Em không đi sao được. Nếu em ở lại kinh thị, sẽ sống thoải mái hơn chút. Bố có thể sắp xếp cho em vào một bệnh viện tốt. Em còn có thể ở cùng với mẹ. Anh quanh năm bận rộn như vậy, chẳng về nhà được mấy lần. Nếu em ở lại đây, hai đứa mình bồi dưỡng tình cảm kiểu gì? Anh không sợ có người đào góc tường nhà anh sao? Anh sẽ cố gắng xin điều chuyển công tác về đây. Thực tế, với thực lực của nhà họ Thẩm, việc điều chuyển về chẳng có gì khó. Nhưng Thẩm Kim Hàn lại muốn dựa vào bản lĩnh của chính mình, không muốn dựa dẫm vào gia đình. Em không thích yêu xa đâu. Em đến khu quân sự biên giới cũng sẽ không ở đó suốt. Em còn có sự nghiệp riêng của mình nữa. Chắc là mỗi tháng sẽ về kinh thị một lần. Lúc đó cứ về nhà ở là được. Được chứ? Tất cả nghe theo em. Về đến nhà, sau khi Thẩm Kim Hàn đưa Lâm Thư Vinh về thì rời đi ngay. Lâm Thư Vinh đầy vẻ thắc mắc bước vào nhà, thấy một nhóm người đang ngồi vây quanh, dường như đang bàn tán chuyện gì đó rất gay gắt. Quá đáng thật sự. Nhà họ Chu lại dám đánh phụ nữ. Lần này mà không ly hôn, sợ rằng sau này họ sẽ còn lấn lướt hơn. Tiểu Ngọc, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Mấy ngày em về nhà, bà già đó cứ liên tục kiếm chuyện với em, vạch lá tim sâu. Hôm đó trên bàn ăn em thực sự không nhịn nổi nữa, nên mới nói là cơ thể em không có vấn đề gì, bảo Chu Cường đi mà kiểm tra sức khỏe. Kết quả là cãi nhau to. Bà già đó giận quá hóa thẹn rồi ra tay đánh em. Em cuồng quá nên cũng đánh trả luôn. Chu Cường thấy em đánh bà già đó, không phân biệt trắng đen gì đã ra tay tác động vật lý tôi. Thẩm Ngọc nói đến cuối thì nghẹn ngào bật khóc. Đúng lúc này, chuông cửa bỗng nhiên vang lên. Chắc chắn là người nhà họ Chu đến rồi. Tôi lại định đuổi họ đi. Cứ để họ vào đi. Phùng Xuân Yến là hạng người không biết lý lẽ, nhưng người đứng đầu nhà họ Chu chắc không đến nỗi hồ đồ. Một khi chúng ta đã quyết định để Tiểu Ngọc ly hôn, thì hãy sớm thương lượng với họ. Nếu đối phương không đồng ý, thì cũng phải khiến họ phải đồng ý. Đợi khi người nhà họ Chu bước vào, ánh mắt người nhà họ Thẩm nhìn qua đầy vẻ không thiện cảm. Thông gia à, thật sự xin lỗi nhé. Là do tôi dạy bảo không nghiêm. Hôm nay tôi đưa nó đến đây, tùy ý để thông gia xử lý hay mắng mỏ. Chỉ mong Tiểu Ngọc có thể tha thứ cho nó. Cha họ Chu cười xòa hối lỗi, đặt quả cáp lên chiếc bàn trà gỗ đỏ, cung kính đứng sang một bên. Vợ chồng với nhau làm gì có ai không cãi vã cơ chứ. Chút nữa Tiểu Ngọc hãy theo chúng tôi về nhà, để hai đứa tự mình nói chuyện với nhau. Tiểu Ngọc, là anh sai rồi. Anh bị ma xui quỷ khiến, không nên đối xử với em như vậy. Các người đến đúng lúc lắm. Hôm nay hai nhà chúng ta hãy nói chuyện cho rõ ràng. Về chuyện ly hôn, Phùng Xuân Yến vừa nghe thấy thế, mắt bà ta trợn trừng lên. Dù bà ta không coi trọng đứa con dâu như Thẩm Ngọc, nhưng con trai bà ta bị chẩn đoán khó có con. Sau này em là rất khó tìm được vợ khác. Thông gia à, nghe tôi giải thích đã, là lỗi của tôi. Tôi cũng là vì quá nóng này. Là tôi có lỗi với Tiểu Ngọc. Cuộc hôn nhân này tuyệt đối không thể ly hôn được. Đã kết hôn bao nhiêu năm rồi, sao có thể nói bỏ là bỏ ngay được chứ? Không ly hôn, con trai nhà mấy người khó có con còn muốn làm khổ con cái tôi à? Không ly hôn thì sau này Tiểu Ngọc già đi, không có mụn con nào chăm sóc thì sao mà được? Chuyện này chúng ta có thể thương lượng mà. Nhận nuôi một đứa trẻ từ nhà họ hàng, chỉ cần nhận con nuôi là được mà. Nếu hai vợ chồng chung sống hòa thuận,
Quan hệ thông gia êm đẹp. Hai người trẻ không có con cái. Nhận nuôi một đứa cũng là chuyện thường. Chuyện này cũng chẳng có gì lạ. Nhưng những gì nhà họ Chu các người đã làm thật sự khiến người ta thất vọng cùng cực. Tôi tuyệt đối không thể trơ mắt nhìn con gái tiếp tục chịu khổ trong hố lửa này nữa. Con gái rượu vốn dĩ vô ưu vô lo của nhà tôi, gả đi rồi lại trở thành bao cát trút giận, chịu đủ mọi uất ức. Thông ra, cả nhà chúng tôi đã bàn bạc kỹ rồi. Chuyện này không có gì để thương lượng nữa. Hy vọng các người tự mình cân nhắc cho kỹ. Tốt nhất là hôm nay đồng ý ly hôn đi. Nếu không nhà họ Thẩm chúng tôi cũng chẳng dễ bắt nạt đâu. Nếu để chuyện này đồn ra ngoài, lỗi là ở nhà họ Chu các người. Nhà họ Thẩm chúng tôi bảo vệ con cái mình. Người ngoài cũng chẳng nói được gì đâu. Nhưng nhà họ Chu các người sẽ bị thiệt hại gì? Chúng tôi sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Tiểu Ngọc, em nói một câu đi chứ. Tình cảm của em và Chu Thị vẫn luôn rất tốt mà. Sao có thể ly hôn được chứ? Sao lại không thể ly hôn? Hôm nay nhà họ Chu các người tác động vật lý tôi một lần, thì sẽ có lần thứ hai, lần thứ ba. Rõ ràng cơ thể tôi không có vấn đề gì. Vậy mà bị ép uống thuốc suốt mấy năm trời. Mấy năm nay tôi đã phải uống không biết bao nhiêu thuốc đông y, đủ loại phương thuốc dân gian khó nuốt. Tôi cũng không muốn cả ngày ngoài làm việc chỉ có làm việc. Chỉ cần ngồi nghỉ một lát là bị mắng là lười biếng. Tiểu Ngọc, anh sai rồi. Tiểu Ngọc, anh thực sự sai rồi. Anh không muốn ly hôn đâu. Chu Thị vừa nói vừa tiến đến trước mặt Thẩm Ngọc, bỗng nhiên quỳ rạp xuống đất. Mẹ Thẩm vội vàng bước tới ôm chặt lấy con gái, lạnh lùng nhìn Chu Thị đang quỳ dưới đất, cằn giọng, hôm nay dù anh có dập đầu đến chảy xi dâu, thì Tiểu Ngọc nhà chúng tôi nhất định phải ly hôn. Đừng mà, giờ mọi người đều đang nóng giận, thông ra à? Ngàn vạn lần đừng có bốc đồng. Cứ để hai đứa nhỏ bình tĩnh lại đã. Không cần phải bình tĩnh. Ngày mai tôi sẽ ly hôn. Hiện giờ Chu Thị đang làm việc tại cơ quan. Đã giải ngũ từ lâu rồi, không còn làm lính nữa. Ly hôn không rắc rối đến thế đâu. Một ngày là xong hết thôi. Hơn nữa tôi đường đường là một cô gái tốt. Tại sao sau này tôi lại không thể sinh con của mình chứ? Dựa vào cái gì mà tôi phải nhận con người khác về nuôi? Tôi đâu phải không sinh được. Những năm qua tôi đã quá thất vọng về nhà họ Chu các người rồi. Nhất định phải ly hôn. Nếu các người không đồng ý, tôi không ngại đến tận đơn vị của nhà họ Chu để làm loạn đâu. Tôi không sợ mất mặt. Nói xong Thẩm Ngọc quay người lên lầu luôn. Lâm Thư Vinh thấy vậy vội vàng đi theo, muốn đi an ủi chị chồng. Dưới lầu chỉ còn lại nhà họ Thẩm. Mọi người và nhà họ Chu tiếp tục thương lượng. Đến tận 12 giờ đêm, cũng chẳng biết hai nhà ở dưới lầu rốt cuộc đã bàn bạc những gì. Cuộc thương lượng kéo dài này cuối cùng cũng kết thúc. Nhà họ Chu cuối cùng cũng chịu đồng ý ly hôn rồi. Đêm nay con có thể ngủ một giấc ngon lành rồi. Đừng khóc nữa, đây là chuyện tốt mà. Chú Út nói đúng đấy. Đây là chuyện tốt. Ly hôn đâu phải lỗi của chúng ta. Để tôi xem ai dám bàn ra tán vào chuyện nhà mình. Dù có người nói thì cũng đừng để tâm. Chúng ta cứ sống tốt phần mình là được. Bố sẽ sắp xếp công việc cho con. Con cứ yên tâm mà đi làm. Con cũng muốn đi làm từ lâu rồi. Lúc đó con không muốn nghỉ việc. Bà già đó cứ ép con phải nghỉ. Con chẳng muốn suốt ngày quanh quẩn với việc nhà chút nào. Được rồi, được rồi. Chuyện công việc con đừng lo. Nhất định sẽ sắp xếp ổn thỏa cho con. Tập trước Thẩm Ngọc về nhà than khóc, kể chuyện mình bị tác động vật lý ở nhà chồng. Cuối cùng nhà họ Thẩm không nhịn được nữa quyết định ly hôn. Tiếp nối tập trước, Lâm Thư Vinh mệt mỏi trở về phòng. Thấy Thẩm Kim Hàn đã về rồi. Chị em bên đó không sao chứ? Không sao, mẹ vẫn đang ở trên lầu với chị ấy. Tối nay hai mẹ con ngủ cùng nhau. Với lại chuyện này với chị là chuyện tốt. Có thể thấy chị ấy thật lòng muốn ly hôn. Vậy thì tốt, chị tôi ngày trước kiêu hãnh lắm. Mấy năm ở nhà họ Chu, cả người cứ như bao cát cho người ta chút giận vậy. May mà chuyện này coi như giải quyết xong rồi. Thẩm Kim Hàn dù tính tình lạnh lùng, nhưng đối với người nhà vẫn rất quan tâm. Đặc biệt là người chị duy nhất này. Đúng vậy, may mà chị ấy tỉnh ngộ kịp thời. Nếu còn tha thứ rồi quay lại thì mới tệ đấy. Thôi, chúng ta đừng lo chuyện này nữa. Dù sao cũng đã kết thúc rồi. Cậu mau đi tắm rửa nghỉ ngơi đi. Muộn lắm rồi. Mấy ngày sau, cuối cùng cũng đến lúc Lâm Thư Vinh và Thẩm Kim Hàn rời khỏi kinh thị. Sao cậu không ở lại đây làm việc luôn đi? Máy móc xưởng của hai đứa mình đều sắm xong rồi. Mấy công thức và quy trình cậu làm lúc trước cũng đã cho công nhân đào tạo rồi. Hay là ở lại đây cùng nhau làm ăn đi. Tớ sẽ không ở bên đó lâu đâu. Thỉnh thoảng tớ sẽ về mà. Có chuyện gì thì cậu cứ viết thư cho tớ.
Nếu chuyện gấp thì cứ gọi điện, tớ sẽ gọi lại cho cậu. Bạn thân à, cậu kết hôn rồi đó. Vợ chồng mà cứ sống xa nhau lâu ngày, tình cảm chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng. Thôi bỏ đi, chi bằng trông chờ vào việc cưa đầu anh chàng họ Thẩm kia sớm. Được rồi, tớ sẽ nhớ cậu lắm đấy. Mỗi tháng tớ sẽ gửi ít đồ ăn thức mặc cho cậu. Đại tiểu thư à, cậu đừng gửi nhiều quá nhé. Mấy bộ quần áo cậu ít mặc đưa cho tớ là được rồi. Dù sao mấy bộ đó của cậu cũng như mới vậy. Mặc 1-2 lần là không dùng nữa. Hơi cho tớ quá rồi, chuyện đó là tất nhiên. Quần áo mới mặc xong tớ giặt sạch sẽ rồi gửi cho. Ở phía bên kia, mẹ Thẩm kéo Thẩm Kim Hàn ra một góc, nói nhỏ, trong khu mình mấy đứa bằng tuổi con cái đứa nào cũng 2-3 đứa rồi. Con phải tranh thủ đi. Đứa trẻ không sợ không có người trông. 2 đứa cứ việc sinh thôi. Ông nội con sức khỏe vẫn còn dẻo dai lắm. Quảng cho ông nội con trông. Mẹ cũng ở nhà giúp một tay. Nếu không được nữa thì thuê người làm. Tóm lại là con phải khẩn trương lên. Con biết rồi, biết cái gì mà biết chứ. Mấy ngày ở nhà vừa qua, mẹ chẳng thấy 2 đứa có tiến triển gì cả. Mẹ Thẩm thấy 2 đứa tuy ở chung một phòng, ngày thường cũng có nắm tay nắm chân này nọ, nhưng người tinh mắt nhìn cái là biết ngay. 2 đứa nhỏ này nằm trên giường chỉ đơn thuần là ngủ thôi. Tình cảm chẳng tiến triển mấy. Mẹ đừng quản nhiều thế nữa. Cứ để mọi chuyện thuận theo tự nhiên đi. Con phải làm mẹ mát mặt chút chứ. Thư Vinh con bé trông chín chắn hiểu chuyện, nhưng người ta kém con tận 6 tuổi đấy. Bình thường thì dỗ dành con bé nhiều vào. Nó muốn mua gì ăn gì thì con cứ cố mà chiều. Nhà mình cũng chẳng thiếu chút tiền đó. Hôm nay nếu con không đủ tiền thì cứ bảo gia đình. Bố con những năm qua cũng tích cóp được kha khá, đủ cho con nuôi vợ rồi. Mẹ, con đủ khả năng nuôi vợ mà. Mẹ đừng lo lắng vớ vẩn nữa. Thôi được rồi, mẹ không nói nữa. Cái đồ đầu gỗ như con ấy nhất định phải biết nắm bắt đấy. Đừng để xảy ra chuyện gì với Thư Vinh đấy. Thẩm Ngọc đứng bên cạnh cười thầm. Tuy cô ấy mới ly hôn chưa được mấy ngày, nhưng tinh thần cả người đã tốt lên rất nhiều. Sắc mặt cũng ngày càng hồng hào. Thời gian cũng sắp đến rồi. Thư Vinh vẫn đang đứng nói chuyện với bạn kìa. Con đi gọi con bé đi. Đừng để nhỡ chuyến bay. Vâng, con đi gọi cô ấy ngay đây. Sau khi Lâm Thư Vinh cùng Thẩm Giai Nhân và An Đại chào tạm biệt xong, thì cùng Thẩm Kim Hàn rời đi. Ngoài sân bay, mẹ Thẩm nhìn An Đại với ánh mắt đầy yêu mến nói, con bé này nhìn xinh xắn thật đấy. Chuyện trước kia ta đều biết cả rồi. Vẫn phải cảm ơn con đấy. Nếu không thì chúng ta chẳng gặp được Thư Vinh rồi. Mẹ Thẩm đúng là yêu ai yêu cả đường đi. Vì quý con dâu nên đối với bạn của con dâu cũng đặc biệt thân thiết. Chị Ngọc thật là xin lỗi chị nhé. Lúc đầu vì muốn thám thính gia phong nhà họ Chu nên em có tốn chút tiền. Không ngờ lại là người nhà mình. Không sao đâu. Không ngờ giới trẻ bây giờ lại thông minh thế. Cẩn thận một chút cũng là chuyện tốt. Trước khi đi xem mắt, thực sự nên nghe ngóng cho kỹ. Nhà họ Chu không ra gì đâu. Chị sẽ để ý giúp em. Có mối nào tốt chị sẽ báo. Em còn trẻ, không phải vội. Ở một diễn biến khác, sau khi xuống máy bay, Lâm Thư Vinh và Thẩm Kim Hàn lên xe của Tạ Lương. Đi máy bay dù sao cũng khá êm, nhưng đi ô tô thì lại khác hẳn. Mặt đường gồ ghề đầy ổ gà, khiến Lâm Thư Vinh bị sốc đến xây sẩm mặt mày. Tạ Lương đành phải dừng xe. Chị dâu, chị xuống nghỉ ngơi một lát đi. Sẵn tiện tôi cũng nghỉ một chút. Không sao chứ? Không sao. Tôi nghỉ một lát là ổn. Dù sao vẫn còn hơn 1 tiếng đường nữa. Đường xá ở đây lúc nào cũng sóc như vậy, sẽ còn phải chịu đựng thêm một lúc lâu. Nếu em ở lại kinh thị thì đã không phải chịu khổ thế này rồi. Ở đây là vùng biên giới, vốn dĩ nhiều đoạn đường còn chưa làm xong. Sốc một chút cũng là chuyện thường. Các anh chịu được thì sao tôi lại không? Tôi chỉ hơi say xe thôi, nhịn được mà. Nghỉ tầm 10 phút là khỏe thôi. Thẩm Kim Hàn càng cảm thấy áy náy hơn. Lần đầu anh thấy cần sớm chuyển về kinh thị. Không vì gì khác, chỉ để vợ mình được sống thoải mái hơn. Khoảng 10 phút sau, Lâm Thư Vinh lên xe lần nữa. Sắc mặt đã tốt hơn rõ rệt. Lên xe không bao lâu Lâm Thư Vinh đã ngủ thiếp đi. Thật không nhìn ra nha, đoàn trưởng, tôi không ngờ đấy. Anh lại cưng chiều vợ mình như vậy, lái xe cho vững vào. Tôi lái còn không vững sao? Tôi lái xe lụa lắm đó. Ghế sau mà là mấy ông tướng to xác, thì tốc độ của tôi còn nhanh gấp đôi gấp 3. Giờ đang bò như sen đây này, mà còn bảo không vững. Mấy tiếng đồng hồ sau, cuối cùng cũng tới khu nhà quân nhân biên giới. Nghỉ ngơi cho tốt nhé. Tôi đi đỗ xe đây. Cảm ơn anh nhé. Khách sáo gì chứ, việc nên làm mà. Tạ Lương dứt khoát đóng cửa xe, rồi lái xe rời đi. Lúc này đã hơn 6 giờ tối.
Trời vẫn chưa tối hẳn, nhưng mặt trời đã lặn rồi. Trong nhà chắc vẫn còn ít nguyên liệu. Em muốn ăn đồ tôi nấu hay ra nhà ăn? Trong nhà có gì à? Có mì khô và gạo. Chỉ là không có rau xanh. Có điều, tôi có thể sang nhà Lữ đoàn trưởng xin chị dâu ít rau. Nhà họ có trồng. Vậy ăn mì khô đi. Anh nấu ngon hơn nhà ăn nhiều. Dù sao thời gian qua ở Kinh Thị ngày nào cũng cá thịt linh đình rồi. Tối nay chúng ta ăn thanh đạm chút cũng tốt. Vali ở đằng kia. Em xem sắp xếp lại chút đi. Tôi đi một lát rồi về ngay. Sắp xếp gì chứ? Thường thì em cũng chẳng treo quần áo, toàn ném thẳng vào tủ thôi. Nghe vậy, Thẩm Kim Hàn không khỏi nhớ lại dáng vẻ căn phòng trước đây của người phụ nữ này. Tuy không bẩn, nhưng đúng là đủ bừa bộn. Vậy đợi tôi ăn cơm xong, tôi sẽ qua phòng giúp em sắp xếp lại. Tập trước có nói, nghi thức ly hôn của Thẩm Ngọc đã xong xuôi. Cô gái và chồng quyết định quay về khu quân sự. Ngày thứ hai sau khi về đơn vị, nhân lúc Thẩm Kim Hàn đi huấn luyện, Lâm Thư Vinh đi dạo loanh quanh. Trên đường đi, cô tình cờ gặp vợ Lữ đoàn trưởng Lý Hồng Mai và mấy chị vợ quân nhân. Tiện đường nên họ cùng nhau trò chuyện. Em Thư Vinh này, em và đoàn trưởng đi Kinh Thị về. Có phải đã đi gặp bố mẹ chồng không? Tình cờ gặp ở Kinh Thị, nên em đã đến Thẩm gia gặp các bề trên. Thế thì tốt quá. Bố mẹ chồng có dễ tính không? Nghe nói nhà đoàn trưởng Thẩm toàn là cán bộ. Dù không biết cụ thể là chức gì, nhưng chắc chắn là giỏi hơn người thường. Ở vùng biên này, hiếm có ai biết về gia thế của Thẩm Kim Hàn. Trong khu quân sự cũng chỉ có các sĩ quan cấp cao mới rõ. Họ cũng dễ tính và rất quý mến tôi. Nhà đoàn trưởng Thẩm làm cán bộ ở Kinh Thị, quanh năm ở thành phố. Liệu có coi thường người dưới quê không? Không đâu. Họ không coi thường người nông thôn đâu. Thật ra, chúng tôi đều rất ngưỡng mộ chị Lý đấy. Ai chẳng biết chị có cuộc sống sung sướng. Nhà chị người ấy lại là Lữ đoàn trưởng. Lý Hồng Mai nghe xong liền mỉm cười. Dù bình thường chị cũng hay than vãn vài câu, nhưng lời khen của người khác, chị ấy vẫn rất thích nghe. Thế là mọi người bắt đầu màn tung hứng xã giao, khen ngợi lẫn nhau. Lâm Thư Vinh mang từ Kinh Thị về khá nhiều đồ ăn vặt. Thấy gần nhà, cô bèn về lấy một ít ra chia cho mọi người. Mấy chị vợ quân nhân thấy vậy đều rất ngạc nhiên. Nhìn là biết hàng hiếm rồi, chắc đắt lắm đây. Cho tụi chị ăn thì tốn kém quá. Tôi còn chưa bao giờ được ăn cái này. Chắc là đắt lắm nhỉ, tôi cũng không rõ. Mang từ Kinh Thị về đấy, mọi người thích thì cứ ăn nhiều vào. Em gái à, chị không có gì để tặng lại. Nhà có trồng ít rau, lát nữa chị mang qua cho. Quê chị có gửi ít nông sản lên, để chị lấy cho em một ít ăn thử. Mọi người ăn đồ của Lâm Thư Vinh nên thấy ngại nếu ăn không như vậy. Một lát sau ai nấy đều chạy về nhà lấy đồ, mang sang cho Lâm Thư Vinh. Đựng đầy cả một giỏ. Lúc này có mấy người thích hóng hớt. Mấy người mới tới cũng tham gia vào cuộc trò chuyện. Em gái Thư Vinh này, chỗ này không giống thành phố, chẳng ai ăn diện như em cả. Chất vải quần áo và cái đồng hồ này nhìn là biết không rẻ rồi. Mua ở trung tâm thương mại lớn đúng không? Mẹ chồng không bảo em lãng phí tiền sao? Dạ không ạ. Quần áo của em, với cả giày đều là mẹ chồng mua cho đấy. Ba còn giúp em phối đồ nữa. Ba bảo nhìn đẹp lắm. Mọi người nghe xong liền im bặt. Cái gì cơ? Tất cả những thứ này đều là nhà họ Thẩm mua sao? Lại còn do mẹ chồng đích thân phối đồ nữa hả em? Không ngờ mẹ chồng em cũng sành điệu gớm, biết cả cách phối đồ. Kinh Thị vốn khá phồn hoa, con gái bên đó đều ăn mặc như thế này cả. Em mặc thế này là bình thường, không có gì lạ đâu. Mẹ chồng cũng dựa theo những mẫu quần áo đang hot để phối cho em. Bà ấy mua không ít rồi bảo em mang theo. Mẹ chồng nhà ai mà tốt thế chứ? Bà già nhà tôi không mắng tôi là may lắm rồi. Nói gì đến chuyện mua quần áo cho. Chúng tôi làm gì có phúc phận đó. Mẹ chồng không đòi tiền tôi là mừng rồi. Đời nào còn mua quần áo cho tôi. Em gái Thư Vinh này, nhà mẹ chồng em làm quan gì thế? Sao lại chịu chi tiền cho em như vậy? Gia cảnh đoàn trưởng Thẩm tốt lắm đúng không? Cũng thường thôi ạ. Chỉ là bà ấy khá hào phóng với em, rất thương em. Đúng là ghen tị không nổi mà. Hồi tôi mới lấy chồng, mẹ chồng đã cho tôi một bài học phủ đầu, bắt tôi theo quy tắc tổ tiên ở Từ. Đừng quỳ một ngày, thế là tốt rồi. Lúc tôi chưa theo quân, tiền phụ cấp của chồng tôi vừa phát xuống, mẹ chồng còn chẳng cho tôi liếc mắt nhìn, chứ đừng nói là chạm vào. Vừa mới khơi chuyện, mọi người liền thi nhau than vãn về mẹ chồng và những việc bực mình ở nhà. Tám chuyện với các chị em xong, Lâm Thư Vinh đi về nhà. Lúc này mới phát hiện ra ngoài quên mang chìa khóa rồi. Cô đành phải đi về phía sân tập tìm Thẩm Kim Hàn.
Để lấy chìa khóa, Thẩm Kim Hàn đang huấn luyện binh sĩ. Lúc này có người nhìn thấy bóng dáng Lâm Thư Vinh đằng xa. Cứ như thấy được cứu tinh, đoàn trưởng. Có phải chị dâu đang tìm anh không? Đứng ở đằng kia kìa, Thẩm Kim Hàn nhìn sang. Lâm Thư Vinh đứng từ xa mỉm cười vẫy tay với anh. Vẻ mặt vốn dĩ lạnh lùng của anh lập tức dịu lại, sao bỗng nhiên lại tới đây? Thẩm Kim Hàn bước tới gần hỏi. Lúc này mới thấy cô xách một cái giỏ, ai đưa vậy? Mấy chị dâu cho đấy, vừa về đến nhà mới thấy quên chìa khóa. Nên tới tìm anh lấy. Thẩm Kim Hàn nhìn đồng hồ, lớn tiếng hét về phía các binh sĩ. Nghỉ 10 phút, câu nói vang lên như âm thanh từ thiên đường. Mọi người đã huấn luyện, lâu lắm rồi mới được nghỉ, để tôi đưa cô về. Cái giỏ này trông có vẻ nặng, chỉ là ít rau xanh với củ cải thôi. Còn có cả đồ khô nữa. Anh đưa chìa khóa cho tôi là được rồi. Đưa tôi về liệu có không tiện không? Anh có thể rời đi giữa chừng sao? Không có gì không tiện cả. Đám người đó cả buổi chiều chưa được nghỉ. Chỉ mong tôi rời đi một lát thôi. Có điều cô đứng xa tôi một chút. Người tôi toàn mùi mồ hôi. Sợ làm cô khó chịu. Không sao đâu Thẩm Kim Hàn. Anh thực sự muốn xoa đầu cô, nhưng nhìn đôi bàn tay đầy mồ hôi nên thôi vậy. Lần sau tôi đưa cô đi dạo khu dân cư gần đây. Cô vẫn chưa tới đó bao giờ. Ở đó cũng có chợ để mua thức ăn, nhưng không có gì chơi đâu. Mà cô đừng đi một mình. An ninh ở đây không tốt như ở Kinh Thị. Thành phần phức tạp. Dù có khu quân sự trấn giữ, nhưng vẫn có không ít kẻ lông bông. Biết rồi ạ. Tôi sẽ không ra ngoài một mình đâu. Vì sự an toàn của bản thân. Nơi biên cương đất khách quê người này cứ nên cẩn thận thì hơn. Ra ngoài cứ dắt theo anh chồng hờ này. Dáng vóc và khuôn mặt lạnh lùng cùng khí thế uy nghiêm của Thẩm Kim Hàn. Đến chó đi ngang qua cũng phải cụp đuôi lại. Cứ đi cùng anh ấy là an toàn nhất. Khi về đến khu nhà tập thể, Thẩm Kim Hàn đưa người đến tận cửa nhà, dặn dò một câu rồi rời đi. Lâm Thư Vinh tựa người vào ghế nằm trong sân. Một lát sau đã ngủ thiếp đi. Lúc tỉnh dậy trời đã sẩm tối. Còn nghe thấy tiếng thái rau nhẹ nhàng trong bếp, giống như đang cố ý làm thật khẽ khàng. Có phải tôi làm cô thức giấc không? Không có. Tôi tự tỉnh dậy thôi. Không dậy là tối nay em không ngủ được đâu. Em ra bàn ăn chờ đi. Em xong ngay đây. Vậy em ra ngoài chờ nhé. Cuộc sống cứ thế êm đềm trôi qua hơn một tuần. Ngày hôm đó, Lâm Thư Vinh nhận được tin, nói có người gửi đồ từ khu quân sự đến. Cần cô đến khu dân cư để lấy. Tính toán thời gian đi lấy bưu kiện. Tiện thể có thể đi mua thức ăn luôn. Lâm Thư Vinh đợi Thẩm Kim Hàn về, để anh lái xe đưa mình đi. 5 giờ chiều, khi Thẩm Kim Hàn về nhà, thì thấy ở ngay cửa người phụ nữ đang ngồi đọc sách. Sao em lại ngồi ở cửa thế? An Đại gửi từ Kinh Thị một số dụng cụ và vật liệu nghiên cứu đến. Đồ đang ở chỗ khu dân cư. Một mình em không mang hết được, nên đợi anh về lái xe đi cùng. Thế anh đi lấy xe. Em đi cùng anh. Ừ. Tập trước có nói An Đại gửi cho Lâm Thư Vinh rất nhiều đồ do số lượng quá lớn. Cô phải đợi Thẩm Kim Hàn lái xe đưa đi. Tiếp nối tập trước. Trong nhà cũng hết rau rồi, mình tiện đường mua một ít. Tầm giờ này chắc chẳng còn rau mấy đâu, nhưng mình cứ đi xem sao. Đi thôi. Không kẻo muộn quá. Nói xong, Thẩm Kim Hàn nắm tay vợ bước ra ngoài. Thực ra ở thời đại này, các cặp đôi nắm tay đi chơi là khá phô trương, vì mọi người đều rất bảo thủ. Nắm tay ra ngoài khiến nhiều người thấy ngại ngùng. Đặc biệt là ở khu quân sự này, đa số mọi người đều rất kín đáo. Ngay cả là vợ chồng, số người nắm tay đi dạo cũng rất hiếm. Thật khéo. Họ tình cờ gặp Tạ Lương và Lữ Đoàn trưởng. Hai người định đi đâu thế? Không ngờ cậu nhóc này cũng khéo thật. Nắm tay vợ. Đi dạo cơ đây, tụi em đến khu dân cư. Chị dâu, tầm giờ này rồi. Bên đó nhiều cửa hàng sắp đóng cửa rồi. Ở đây là vùng biên giới, xung quanh cũng không có chỗ vui chơi nào. Khu dân cư đa số là cửa hàng. Trời tối là đóng cửa hết. Bạn em có gửi ít đồ. Em phải lên lấy một chuyến mới được. Vậy hai đứa mau đi đi. Tiểu Thẩm, lát nữa qua chỗ tôi một lát. Có nhiệm vụ cần bàn bạc. Lâm Thư Vinh lo lắng đi muộn cửa hàng sẽ đóng cửa, nên kéo Thẩm Kim Hàn đi nhanh hơn. Xem ra Tiểu Thẩm với Thư Vinh quan hệ tốt quá nhỉ. Chắc chắn rồi. Chị dâu ưu tú thế này, đoàn trưởng thích chị ấy cũng không lạ. Vậy thì tốt. Tôi cũng yên tâm rồi. Lấy xe xong, Thẩm Kim Hàn ngồi vào ghế lái. Lâm Thư Vinh thì ngồi ghế phụ. Có lẽ anh sắp phải đi làm nhiệm vụ. Là nhiệm vụ nguy hiểm sao? Đi bao lâu vậy? Anh cũng chưa rõ. Lát nữa về ăn tối xong, anh sẽ qua nhà Lữ đoàn trưởng. Lâm Thư Vinh dù tỏ ra bình tĩnh,
nhưng ánh mắt vẫn thoáng chút lo âu. Cô nhớ lại trước đây Thẩm Kim Hàn từng nói anh đã thực hiện vô số nhiệm vụ nguy hiểm. Lần này cần cả cấp đoàn trưởng đi thực hiện. Em là không phải nhiệm vụ nhỏ bình thường. Biết đâu sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Vậy anh nhất định phải cẩn thận đấy. Mê mơ. Chẳng mấy chốc, cả hai đã đến khu dân cư, nhận thùng hàng và mua ít đồ ăn vặt. Cả hai lái xe về nhà, anh đi nấu cơm trước. Ăn xong anh đi đỗ xe rồi qua nhà Lữ đoàn trưởng. Trước khi đi, anh đun sẵn nước nóng cho em tắm. Chắc anh sẽ về muộn đấy. Mê mơ. 40 phút sau, Thẩm Kim Hàn làm xong việc trong bếp vì phải qua chỗ Lữ đoàn trưởng. Anh ấy ăn khá nhanh, chẳng mấy chốc đã chuẩn bị xuất phát. Nước nóng trong chậu rất nóng. Lúc tắm nhớ tự pha thêm nước lạnh. Bàn ghế để lát anh về dọn. Anh đi đây, em có phải trẻ con đâu. Biết rồi. Sau khi Thẩm Kim Hàn đi, Lâm Thư Vinh thong thả ăn xong bữa tối, rồi đi tắm rửa nghỉ ngơi. 8 giờ sáng hôm sau, Lâm Thư Vinh ăn sáng xong, liền vào căn phòng trống khác mày mò mấy món đồ thí nghiệm của mình, cho đến tận tối khi có tiếng gõ cửa, cô mới bừng tỉnh. Chị dâu, sao chị lại đến đây? Em Thư Vinh, đoàn trưởng Thẩm sáng nay đi làm nhiệm vụ khẩn cấp rồi. Anh ấy còn chưa kịp nói với em một tiếng nào. Có dặn cái cậu Tạ Lương qua báo cho em. Kết quả là cái thằng đó làm ăn chẳng ra sao. Không biết bận bịu gì mà lại quên bánh mất. Mai đến hơn 6 giờ tối mới tìm sang chỗ chị. Đoàn trưởng Thẩm đúng là biết thương vợ. Dặn em mấy ngày này cứ sang ăn cơm cùng chị. Chị mang đồ ăn sang cho em đây này. Em đâu phải trẻ con đâu, sao dám làm phiền chị chứ. Em có thể tự nấu cơm được mà. Hoặc là ra nhà ăn mua về cũng được. Thật ra cả ngày em chỉ ở trong phòng, cũng không thể đói đâu, cái con bé này. Khách khí với chị làm gì chứ. Chị còn mong có người ăn cơm cùng mình đây. Lữ đoàn trưởng có việc đột xuất phải lên phố họp. Đằng nào tối nay anh ấy cũng không về. Một mình chị nấu cơm thì chán chết đi được. Nói đoạn Lý Hồng Mai đã mở hết các hộp cơm ra. Có 2 hộp cơm. Một phần là cơm trắng dẻo thơm, một phần là thịt kho khoai tây. Mùi thức ăn tỏa ra khắp phòng. Với lại, đoàn trưởng nhờ Tạ Lương mua bao nhiêu đồ gửi chỗ chị. Toàn là tiền của đoàn trưởng Thẩm bỏ ra đấy. Chị còn được hưởng hời đây này. Lâm Thư Vinh chỉ biết mỉm cười bất lực. Cô ngồi xuống ăn. Chị ơi, chị ăn chưa? Ở nhà chị có cơm rồi, lát về chị ăn. Ngày mai chị lại qua nấu cơm. Chị em mình cùng ăn. Vậy đa tạ chị nhiều nhé. Cảm ơn gì chứ. Đều là hàng xóm láng giềng. Nấu bữa cơm thôi mà. Cơ mà thấy hai đứa dạo này sống hòa thuận. Chị cũng thấy mừng cho hai đứa. Cũng ổn ạ. Tụi em đang bồi dưỡng tình cảm ạ. Thế thì tốt. Đúng là có duyên ngàn dặm mới gặp được nhau. Tuy lúc trước có chút sai sót nhỏ, nhưng may là kết quả vẫn rất tốt. Hai đứa cứ thế mà sống tốt nhé. Đoàn trưởng Thẩm là người biết xót vợ lắm. Chị tin ngày sau sẽ không tệ đâu. Đúng rồi. Anh ấy đi làm nhiệm vụ gì vậy chị? Sao lại gấp gáp thế? Phải đi nơi nào xa lắm không? Cũng không hẳn là bí mật. Nhưng tạm thời đừng rêu rao, kẻo mọi người hoang mang. Nghe. Nói là cách cho chúng ta 50 cây số ở một thị trấn nhỏ đã xuất hiện bệnh truyền nhiễm. Trước đó dịch bệnh chưa bùng phát lớn, nên mọi người đều không để ý thấy. Sau này phát hiện rất nhiều người có triệu chứng này. Lúc này mới bắt đầu được chú ý. Vì cách chỗ chúng ta một đoạn, nên mọi người đều không hay biết gì. Đoàn trưởng Thẩm chắc là dẫn đội đi tìm nguồn gốc rồi. Bệnh truyền nhiễm đó có triệu chứng gì vậy? Lý Hồng Mai tối qua nghe thấy chồng và Thẩm Kim Hàn nói chuyện, nên cũng biết được vài chuyện không phải cơ mật. Bèn nói chi tiết rằng triệu chứng là sốt cao không dứt, trên người nổi vết đỏ, nặng hơn còn nôn ra xì dầu nữa. Mới đầu những người sốt cao không để tâm lắm, toàn tự chịu đựng hoặc mua thuốc hạ sốt về uống. Sau này phòng khám, người đông nghẹt mới phát hiện ra chuyện chẳng lành. Hiện tại thị trấn đó đã bị phong tỏa, bị khóa chặt rồi. Thời gian này chúng ta nên ít ra ngoài thôi. Dù nói là cách vài chục cây số, nhưng không chắc dân Nam bảo không có ai từng qua đó. Nhỡ đâu có người mang mầm bệnh chạy lung tung thì rắc rối to. Lâm Thư Vinh vốn là sinh viên y khoa, từng cùng giáo sư nghiên cứu qua nhiều đề tài bệnh lý. Dù rằng hiện tại đang làm công việc liên quan đến mỹ phẩm, nhưng kiến thức y học trong đầu vẫn còn rất rõ.
Nghe vậy cô không khỏi lo cho Thẩm Kim Hàn một cách sâu sắc. Trên thành phố chắc sẽ cử bác sĩ xuống chứ? Hiện tại đã có nhiều người đăng xuất chưa? Chuyện này cấp trên chắc chắn sẽ quản. Nên bây giờ đang họp bàn về việc cử bác sĩ đến đó. Phải khống chế được dịch bệnh trước đã. Không thể để nhiều người tiếp xúc với virus này hơn. Nghe nói đã có khối người đăng xuất rồi đấy. Nhìn vào lượng người đi lại ở thị trấn, quy mô lây nhiễm lớn thế này, chứng tỏ virus này rất đáng sợ. Chắc chắn vẫn còn nhiều người đang bị nhẹ. Nếu còn trì hoãn thêm nữa, tình hình không mấy lạc quan đâu. Hai người lại chuyện trò một lát, Lý Hồng Mai liền rời đi. Đêm đó Lâm Thư Vinh nằm trên giường, trong cơn mê màng, đầu óc cứ suy nghĩ vẩn vơ. Cuối cùng thiếp đi lúc nào không hay. Tập trước kể rằng Lý Hồng Mai tiết lộ Thẩm Kim Hàn nhận nhiệm vụ khẩn cấp, đã lên đường tới trấn Lỗ Thạch cách đây 50 cây số để điều tra tình hình dịch bệnh bùng phát tại đó. Nối tiếp tập trước, Lâm Thư Vinh còn đang trong giấc nồng thì ngoài cửa vang lên tiếng gõ dồn dập. Cô mơ màng ra mở cửa, thấy Lý Hồng Mai và Tạ Lương đang đứng trước cửa. Vẻ mặt hai người họ trông vô cùng lo lắng. Chị dâu, có điện thoại từ cấp trên gọi tới. Có điện thoại từ cấp trên tìm chị ạ. Tìm em sao? Điện thoại từ tòa thị chính Kinh Thị gọi tới. Lữ, đoàn trưởng bảo chị mau qua nghe điện thoại ngay. Sao điện thoại bên đó lại tìm mình nhỉ? Chẳng lẽ là người nhà họ Thẩm ở tận Kinh Thị xa xôi sao? Nhưng nếu có việc thì nên gọi máy riêng chứ. Đâu cần gọi tới chỗ Lữ đoàn trưởng. Chị dâu, có phải anh Kim Hàn gặp chuyện gì rồi không? Thư Vinh em à, đừng có nói mấy lời xui xẻo như thế chứ. Vậy điện thoại tòa thị chính tìm em rốt cuộc là có chuyện gì? Chuyện này chị cũng không rõ nữa. Tạ Lương sáng sớm đã qua tìm em rồi. Cậu ấy gõ cửa mà em không thưa, cứ tưởng em ra ngoài. Cậu ấy mới quay sang tìm chị. Chị nghĩ bình thường em chẳng mấy khi ra khỏi cửa, toàn ở Lý trong nhà, nên mới sang gõ cửa lần nữa. Em đó, ngủ say quá rồi. Bọn chị gõ cửa rõ lâu luôn. Xin lỗi chị nhé. Tối qua em ngủ hơi muộn nên sáng nay không dậy sớm nổi. Không sao đâu. Tranh thủ lúc chưa đi làm, chưa con cái thì cứ tận hưởng đi em ạ. Sau này đi làm ở bệnh viện rồi, hay là có con với đoàn trưởng Thẩm, muốn thảnh thơi, đôi chút cũng chẳng có thời gian đâu. Lâm Thư Vinh cười ngượng ngùng. Có con sao? Em mới 20 tuổi thôi mà. Em chưa muốn sinh sớm đâu. Một lát sau, Lâm Thư Vinh cầm chìa khóa đi ra ngoài. Chào Lữ đoàn trưởng. Em Thư Vinh đến đúng lúc lắm. Bên đó lại vừa gọi tới một cuộc nữa. Mau vào nghe đi. Lâm Thư Vinh đầy thắc mắc đi tới, nhấc máy điện thoại lên. Hello, cháu là Lâm Thư Vinh đây ạ. Là tôi, giáo sư Ngô đây. Sao bác lại đột ngột gọi cho cháu thế ạ? Người này không ai khác chính là Ngô Tĩnh, giáo sư y học của Học viện Y Kinh Thị. Đêm qua tôi nhận được một cuộc điện thoại báo rằng trấn Lỗ Thạch vùng biên giới đang bùng phát dịch bệnh. Mặc dù hiện tại dịch bệnh đã được kiểm soát, nhưng mầm bệnh vẫn đang lây lan. Nguồn lây đến nay vẫn chưa tìm thấy. Chuyện này cháu biết không? Cô cũng mới tối qua nghe người trong quân đội nhắc tới mới biết chuyện này. Cô có tìm hiểu qua các triệu chứng đó, phát hiện triệu chứng này khá giống với một đề tài nghiên cứu nước ngoài mà cháu từng thực hiện trước đây. Đó là lúc chúng ta thảo luận về các triệu chứng sẽ nảy sinh các tình huống khác nhau. Đúng vậy, cháu đúng là có làm đề tài nghiên cứu liên quan. Nhưng mà cháu không nắm rõ kết quả kiểm tra cũng như thông tin xét nghiệm cụ thể của đợt bệnh này. Nếu cần điều tra thêm, em là phải đến tận hiện trường khu cách ly. Hôm qua lúc nhận điện thoại, cô đã nghĩ ngay đến cháu. Tình cờ cô có người bạn là Tần Trấn, chắc cháu cũng biết, chính là vị đốc sát trưởng đó. Anh ấy có nhắc đến tên cháu với cô. Cô mới biết cháu đang ở khu biên giới này. Cô muốn hỏi cháu có sẵn lòng nhận nhiệm vụ này không? Tất nhiên cháu hoàn toàn có thể từ chối. Dù sao hiện giờ cháu vẫn chưa chính thức nhậm chức, không cần phải nghe lệnh của bất kỳ ai, cũng không cần phải gánh vác những nhiệm vụ nguy hiểm này. Tiếng từ điện thoại phát ra không lớn nhưng đủ để những người trong văn phòng mấy người chiến sĩ nghe thấy rõ mồn một. Ngô Tĩnh là ai chắc hẳn không ai không biết. Một nhân vật lừng lẫy trong giới y học, danh nhân y học có tên trong sách giáo khoa tiểu học. Không ngờ vợ của đoàn trưởng Thẩm, Lâm Thư Vinh, lại quen thân với vị danh nhân này đến vậy. Lại còn là quan hệ thầy trò, đúng là không phải dạng vừa. Có thể làm học trò của Ngô Tĩnh đều là những nhân tài kiệt xuất cả. Được rồi, cháu sẽ đi. Giáo sư Ngô có thể nghĩ đến cháu, chắc là vì nhân lực có thể điều động hiện đang thiếu. Và ca bệnh này khá giống với triệu chứng từng bùng phát ở nước ngoài. Cháu đã từng nghiên cứu đề tài này
Cháu sang đó giúp một tay, có lẽ hiệu quả sẽ cao hơn. Cháu chắc chứ? Hiện tại vẫn chưa có thuốc đặc trị. Dù có đeo khẩu trang bảo hộ, thì vẫn có nguy cơ bị lây nhiễm. Bây giờ đã cử một đội đi rồi. Dự kiến đội chuyên gia y tế ngày mai mới có thể đến nơi. Nếu cô đi trước thì cứ làm theo quy trình của mình. Sắp xếp lại các thông tin hữu ích. Đợi sau khi đội chuyên gia đến, hãy bàn giao lại cho họ. Như vậy có thể giúp đội ngũ chuyên gia tiết kiệm chút thời gian. Dù sao tôi cũng là bác sĩ. Và lại giáo sư đã đích thân gọi điện đến. Giúp được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu. Chuyên gia từ kinh thị phải tới. Nếu không có gì bất ngờ chắc chắn sẽ chế được thuốc đặc trị. Cứ coi như là cống hiến vì nhân dân đi. Tôi đã suy nghĩ kỹ rồi, tôi sẵn lòng đến giúp. Được. Cúp máy xong tôi sẽ xuất phát ngay. Cảm ơn em đã tham gia vào chiến dịch cứu hộ lần này. Đợi khi em quay về kinh thị, chúng ta sẽ tụ họp sau. Được, tôi sẽ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ. Lâm. Thư Vinh cúp điện thoại. Về đến nhà, cô thu dọn đơn giản 2 bộ quần áo, rồi lập tức lên đường. Chị dâu, rốt cuộc chị là ai vậy? Sao ngay cả bên sảnh chính cũng gọi điện nhờ chị tới hỗ trợ thế? Bình thường thấy chị dâu khá kín tiếng. Không ngờ ngay cả cấp trên còn đích thân gọi điện tới. Tôi nào phải nhân vật lớn gì đâu, chỉ là lúc đi học may mắn trở thành học trò của giáo sư Ngô, thường xuyên theo thầy học tập và nghiên cứu thôi. Điều kiện y tế ở đây tương đối lạc hậu. Bác sĩ ít có cơ hội nghiên cứu loại bệnh này, nên mới gọi tôi tới ứng cứu tạm thời, chờ chuyên gia y tế kinh thị đến. Lần này thời gian gấp rút. Dù đường xá sóc này, Tạ Lương cũng không dám chạy chậm. Tốc độ xe, nửa tiếng sau, họ đã thuận lợi đến trấn Lỗ Thập. Lâm Thư Vinh đến trạm y tế thị trấn, chỉ thấy rất nhiều người đã bị nhiễm, ngay cả y tá và bác sĩ đang sốt nhẹ vẫn đang tất bật kiên trì làm việc. Chẳng phải nói có bác sĩ giỏi đến hỗ trợ sao? Tôi cũng không rõ nữa. Thành phố cử khá nhiều bác sĩ đến, nhưng một phần đều đã bị lây nhiễm, giờ vẫn còn đang sốt đấy. Nghiên cứu nửa ngày trời, dùng bao nhiêu là thuốc, vậy mà họ vẫn chẳng hạ sốt được chút nào. Lâm Thư Vinh đi thẳng đến trước mặt viện trưởng. Chào ông, tôi là Lâm Thư Vinh, là bác sĩ đến hỗ trợ cứu hộ. Chào đồng chí Lâm. Nghe nói cô là học trò của giáo sư Ngô Cận, được chỉ định đích danh đến hỗ trợ. Cần chúng tôi giúp gì cô cứ việc nói. Nhưng đội ngũ bác sĩ y tá hầu hết đều đã bị lây nhiễm rồi, đều đang bị sốt nhẹ. Vừa dứt lời, như y tá và bác sĩ xì xào bàn tán, ánh mắt lộ rõ vẻ kinh ngạc. Không ngờ vị bác sĩ trông trẻ măng thế này lại là học trò của giáo sư Ngô. Thảo nào cô ấy được cử đến. Chỉ dựa vào danh tiếng của giáo sư Ngô thì cô gái trẻ này chắc chắn có thực tài. Lâm Thư Vinh biết thời gian gấp rút, lập tức bắt tay vào chuẩn bị công việc. Đầu tiên cô dặn y tá đến khu bệnh nặng để lấy mẫu máu cho vài bệnh nhân và thu thập chất thải để xét nghiệm. Sau đó cô cùng các bác sĩ đến khu bệnh nhẹ để quan sát kỹ tình trạng bệnh nhân.